Hello các anh em, chào mừng anh em đến với Cloud Talk, podcast của câu lạc bộ La 10. Thì bọn mình đã tới số thứ 8 rồi. Và với số này, hãy cùng bọn mình tìm hiểu và hướng dẫn cách sưu tầm mới vừa được cập nhật của game Space Wolf. Bọn mình sẽ để timestamp trong video này, các bạn có thể nhấn để mua tới phần mà các bạn muốn tìm hiểu nha. Khách mời của số lần này của chúng ta đó sẽ là anh Phúc. Chào mọi người. Thì anh Phúc cũng là một người chơi khá là lâu năm, mình nhớ là chơi trước mình khoảng 1 năm hơn. Đúng rồi, anh chơi hồi trước Covid. Anh nhớ Covid anh còn đem một học cũng vô công ty ngoài Sơn, tại bị giam bãi trong đó. Kiểu này đốt giờ là siêu đốt giờ luôn. Đúng rồi, vô ngoài Sơn trong đó. Cái điểm đặc biệt của anh Phúc á, là mặc dù chơi rất là lâu vậy nhưng mà là một trong số những người kiên định không mua một phát gì khác, chỉ mua đúng sói thôi. Có một thời gian anh Phúc sẵn sàng đầu tư mua thao định sinh về bẻ đầu làm bay cho sói, cực kỳ gọi là yêu faction luôn. Thì tại sao là sói à? Tại sao YouTube đầu tiên là chọn sói? Thực ra thì lý do mà anh chơi sói thì đúng là anh thấy nó vui, cái tinh thần của faction sói là nó vui. Thì anh ọt nó cũng vui nhưng mà thì thôi cũng thích rồi, áo giáp cũng đầy đủ, cũng nhìn nó cũng xịn sò, nhưng mà tinh thần của faction nó vui. Với lại anh thích những cái mô hình nó động của sói, nó nhìn nó cảm giác như nó sắp chuyển động. Bô lúc nào nó cũng đang là tiến tới đúng không? Đúng mà anh nói là cảm giác cái nào cũng sắp chuyển động nên cảm giác nó nhìn rất là thu hút anh. Giống như là đang hành quân vậy. Đúng rồi. Thì em cũng để ý là Marine thường nó hay có cái kiểu là cố gắng ngầu, cái kiểu đứng im để khoe kiếm khoe đồ. Còn sói thì lúc nào cũng nghiêng lên đằng trước đang tiến tới. Đúng rồi, sói thì anh thấy thì nó có nhìn nó cảm giác có năng lượng, nó rất là nhiều năng lượng trong cái mô hình của nó. Nhưng mà cũng bù quá sức lại rồi, tại em nhớ lúc anh mới chơi là mô đồ nó cũng còn tương đối cũ, kiểu lúc mà vô chơi ấy cũng phải suy nghĩ dữ lắm mà. Hồi anh mới chơi biết mua đâu, anh vô anh mua sói đúng một cái bốc đó và anh về anh sơn và anh đi tới giờ luôn. Còn hầu như là anh không có quay những cái bước rồi chơi thử hay gì hết, bay vô và mua sói xong anh chơi tới bây giờ. Kiểu là bất chấp meta mạnh yếu gì lại cũng faction của tôi. Thì chơi lâu năm vậy thì bộ sưu tập của anh Phúc cũng 2K hơn đúng không? Em nghĩ là con gì mà gọi là iconic của sói thì anh Phúc cũng có hết. Đúng là trừ những cái con mà nó cũ quá như mấy con canic rồi, nhưng người mua bây giờ nó cũng vô bỏ tay hết, thì lên hết là cũng đâu có mục đích sưu tập chi nữa. Thì với một thời gian chơi lâu như vậy thì clip này anh em có thể khá là tin tưởng vào độ uy tín của anh Phúc hả? Anh thì có coi về cái số của mình thì mấy trước thì cũng mời anh Danh với anh Duy rồi cao thủ không, thì thôi anh cũng vô anh tham gia cho mọi người thấy cũng người bình thường chơi, cũng thua tới thua xuống rồi cũng lên đây ngồi nói chuyện chơi. Nhưng mọi người đồng cảm hơn. Miễn là mình có tình yêu với faction, mình nghiên cứu kỹ, thật ra em nghĩ là nói về faction đó thì ai nói cũng được, miễn là mình tìm hiểu kỹ về faction mình rồi. Không phải là thì mình chơi bao quanh cam đợi. Chơi chuyện phái đó cũng được. Thì đó là về phần khách mời của số này. Thì tiếp theo mình sẽ bắt đầu vô nội dung chính của clip lần này, đó là hướng dẫn sưu tầm cũng như là sơ lược về Space Wolf. Thì đầu tiên là sơ lược về lore đi. Thì em thật ra cái này em cũng chỉ nghiên cứu sơ về Space Wolf thôi, thì em chỉ tóm tắt đơn giản đó là quân đoàn thứ 6 Marine. Primarch thì hiện giờ đang đi lạc. Không có đi lạc, em đi đâu. Ross thì tạm thời đang đi lạc, đi trận đấu ở đâu cái đó được nào không được, giờ áp được mất tiêu luôn. Thì hiện tại là cả chapter là gánh trên vai ông già Logan nữa. Thì ngoài đó là tóm tắt về những gì lo em biết rồi đó. Anh Phúc có thêm một chút biết gì về lo không? Thì lo Baywood thì nó sẽ rai mắt của cái build và Women God ai cũng biết. Thì theo anh đánh giá thì trong những rai mắt thì rai mắt của Baywood nó là cảm tính nhất. Tức là nếu mà em giải thích về cái hành động Baywood thì em không giải thích rằng logic.
giống như đang cảm giác tức giận với vô thằng là trong một cái câu chuyện gì đó là cảm giác tức giận mà vô là chuyện rất là tào lao, tức là mình coi thì nó rất là tào lao. Rồi bản thân có những cái hành động mà kiểu không rất là cảm tính, cái lần rất là cảm tính của mình rất là trẻ, nhưng mà cũng trẻ trâu cũng có, thì là rất là đánh chó đó. Cái đặc điểm của mình rất là như vậy. Thì chỉ có một trong lo thì chỉ có một phần, chỉ có một sự kiện mà anh đọc thì anh cảm giác là David West hành động không hề cảm tính của ổng thôi, tức là không theo hướng mà ổng mong muốn á, là cái sự kiện bên đất Buffalo. Thì đó là hành động cái lần duy nhất mà trong lo mà đề cập tới mình rất là cái hành động mà không cảm tính. Đó là lần tấn công Harrison đúng không? Đúng rồi, tất cả David West làm chuyện không muốn, bản thân David West không muốn làm chuyện đó. Thì ngay cả những cái sự kiện quan trọng giờ thưa bọn David West cũng đưa ra những quyết định rất là không hiểu được, giống như là cuối cùng xuống tay với Harris lại là đi chung tay. Em rất khó hiểu về những hành động đó, nhưng mà nó cũng là đặc tính cách của mình đó, kiểu như là nó kiểu như là rất hơi là nông nổi, rất là bản năng. Đúng rồi, rất là bản năng, thì cũng rất là cảm tính, khá là kiểu đúng cái chất Viking đúng không, kiểu đúng sẽ đi theo cái cảm tính của mình nhiều hơn là suy nghĩ trước. Thì cũng đúng, thì trong tất cả những gai mắt đối với hành tinh thì Phoenix là chỗ mà nó lạc hậu nhất rồi. nó lạc hậu nhất trong tất cả các nơi mà gai mắt khác rớt xuống. Thì cái Homeworld Phoenix tới giờ còn không ta? Em nhớ thì em cũng chẳng nghiên cứu. Vẫn còn. Hên quá thì em nhớ như mấy thằng Imperial Fist đâu là hiện giờ là lên tàu đi du chứ đâu còn Homeworld nữa. Với anh không nhớ hình như cũng còn đó, nhưng mà không đề cập tới hay sao á, nhưng anh nghĩ cũng còn chứ đâu có sự kiện nào nói về nó thì cái gì đó. Thì bây giờ là Lemon Rose thì hiện tại là đang là bắn nhà. Đúng rồi, đang thì toàn bộ là trên vai Logan hết. Đúng rồi, đang đi để câu cũng hơi ép rồi thì trở về ngay lúc mà end time, book time gì đó để câu hơi bóp anh em. Câu đừng bóp. Giờ về cái end time chắc khách nghe quá. Hên là đợt này chưa về, không biết hên là xui là đợt này chưa về đúng không? Rồi bản định nói chung là với bạn đang theo dõi thì bản 10 này hiện tại là đã về một Chaos Primax rồi là full rim. Thành ra là mấy anh em loyal là đang đánh lộn coi là thằng nào sẽ về. Nhưng mà đang cũng banh codex này ra tìm những cái hint về bên mình gót, mà cũng có nhưng mà nó không banh quá. Không biết là cái bố tôi có về được không. Thì hiện tại là tất cả quản lý là đang trong tay của Logan. Thì sơ lược một chút Logan đi anh. Logan thì Chapter Master thì chắc là cũng một Space Marine lâu đời à. Đúng rồi, nếu mà cách đây trước cái sự kiện mà Cadia sụp đổ á, thì Logan đã khoảng 700 tuổi, bây giờ đẩy chắc cũng hơn ngàn mấy. Đúng nghĩa là 40k là cái cũng hạng lão làng rồi. Mà thì Logan có đặc điểm là anh ấn tượng là bản thân Logan đã quýnh nhau với Ray Max cũng khoảng 2-3 lần nhưng mà còn sống. Tới bây giờ vẫn còn sống, là một lần quýnh với Argon hồi Armageddon lần thứ nhất, rồi một lần quýnh với lại Magnet gần đây, thì cũng 2 lần quýnh với lại Ray Max của Demon Ray Max mà vẫn còn sống. Chung cũng là ấn tượng. Chung là cũng cái thành tích nó cũng quýnh với mấy thằng mạnh luôn đúng không? Chứ đâu phải là đi sọc mấy thằng Ray Max kiểu thằng gì Little BR đó. Đúng rồi. Mấy yếu đâu phải đi thọc mấy yếu đâu, cũng quýnh toàn dân máu mặt không chứ. Nhưng mà cũng còn sống được, cũng may mắn. Nhưng mà cái ấn tượng về cái nhân vật Logan này. Yeah. Mô đồ thì lúc trước thì nó cũng ngầu đúng không? Lúc trước là em nhớ là cưỡi nguyên một cái cổ xe Noel luôn. Anh em hay gọi là cổ xe Noel Logan. Noel đúng rồi, anh mua quýnh trận xong rồi anh vô Eisen đúng rồi. Thì mô đồ mới cũng được, mặc dù hơi to nhưng mà cũng được. Thì mô đồ mới thì chắc là tí anh em mình cũng sẽ bàn nó thôi. Sẽ bàn gì đó chắc chắn. Thì đó là tổng quan về lore. Một faction là gọi là thiên hướng là hơi bản năng đi. Trong lore thì khá là bản năng. Nhưng mà gọi là trượng nghĩa cũng có phải không ta, kiểu hơi cũng hơi... Anh thì anh không nghĩ là trượng nghĩa, nhưng mà thì nó nói về lore của mình nói về mình rất bây giờ mình nói về Baywood thì nó có một số đặc điểm là nó có Wolfen, nó có kết nối Wolfen của nó. Thì cái Wolfen nó có một số cái sự kiện, một số cái sự trong lore mà liên quan đến kết Wolfen là cái có một lần nó tách chapter ra, thì cái hàng chapter mà nó tách ra thì càng ngày nó càng xa rồi cái Phoenix, nó càng xa cái văn hóa Phoenix, cái nó bị kết Wolfen, nó không vượt qua được, rồi nó bị giải tán, rồi nó bị cái gì đó, rồi kiểu thành cái ót luôn. Thì nó cái câu chuyện thôi để cho thấy tầm quan trọng của cái chuyện mà sói nó không có tuân theo codex được, tức là nó phải bám theo, nó phải dùng cái văn hóa của nó
dùng cái những là nó phát triển ra để nó chống về kết open của nó. Tại bản chất của cái open nó phải là bản chất của tụi Facebook, nó có cái văn hóa đó để nó kiểu như dạy cho những cái hàng Facebook cái cách mà đối phó với nó, vô tình tạo cái văn hóa để đối phó với cái open. Thì cái open anh thấy là về bản chất nó sẽ giống như cái backend của Anderson, rất giống nhau, tức là nó là cái lỗi gen. Cái lỗi gen này là liên quan tới lại đây nó là bản năng từ nó luôn. Nếu là backend là bản năng của Anderson thì cái open là bản năng của số, tức là nó dùng cái quan giải nó nhiều quá thì nó dùng, nếu mà nó không điều tiết được đúng rồi thì nó sẽ bị dính cái đó. Nên mà xấu thì nó được một cái là nó không như Anderson, nó không cố gắng nó sửa. Thì bây giờ là bản năng của mình hay mình sửa được, đấy là bản chất mình sao mình sửa được. Thì câu chuyện Anderson nó cũng có một cái câu chuyện là Argument cố gắng sửa cái mắt nó cũng cố gắng sửa cái đó, thì Argument sửa được bằng cách nào biến thành bụi luôn, càng sửa càng sai, đó là biến thành bụi luôn, coi như là tự hủy luôn để mất cái đó. Thì đúng là mất thiệt nhưng mà biến thành bụi hết. nhưng mà nói về phong tục thì em nghĩ là trong các cái chapter Space Marine thì sói chắc cũng Spacebook cũng phải là một trong những faction mà Space Marine mà kiểu chapter mà nó kiểu như là nó có cái phong tục khá là đặc trưng, kiểu như là GW miêu tả khá là rõ về những cái nét riêng của nó. Đúng rồi, thì nó sẽ không có kiểu scout và đi vô hành scout hay là sao nó vô hành nó thành người bình thường. Scout và cái lựa chọn hết, thực ra scout và những cái hàng elite của nó chứ không phải Neophyte là một unit khác tên là Teflon. Thì trong Red nó cũng có kiểu bản thân cái phong tục nó phản ánh cũng là ập vô đúng không, chứ không phải là đi tìm hiểu rồi đi vô nó thám vô thính rồi, chứ nó không có qua những cái bước mà nó này nọ thám thính hay là cái gì đó. Kiểu nó sẽ dùng nó thường sói nó hay gọi nó là bầy đàn, thì đúng là nó là bầy đàn thiệt. Tức là nếu mà về lo với game nó chỉ có một nhiều cái bầy đàn đó. Với lại em nhớ là nó cũng có một cái khá là vui rồi đúc gài vô đó, kiểu như là nó em nhớ con máy là về mặt lý thuyết thì nó không có pháp sư nhưng mà nó lại có cái con gì đó Đúng rồi cái con gì cách phép nó gọi là rune beast cái gì đúng không, em nhớ em máy vậy. Đúng rồi, thì có một cái chuyện vui là sói nó chửi cái gì nhưng mà nó xài cái đó, nó xài nó chửi kiểu nó sói thì nó rất là ghét Inquisitor, nhưng mà tụi sói nó vẫn thích đi dead quá. Sói em nghĩ là một trong những chapter mà nó có cái văn hóa khá là cụ thể được GW miêu tả, kiểu như là có một số cái như là không bác sĩ rồi khá là kỳ lỹ phép các kiểu đúng không. Thật ra sói nó có bác sĩ nha, nó có bác sĩ nhưng mà cái chức vụ nó sẽ gặp chung với chấp lệnh. Nó là chung và chấp lệnh, nó gọi là risk gì đó, thì nó là hai cái gu gặp bạn một. Thì nó giống như là Iron Hand họ gặp Iron Hand gặp Technoblin với bài Captain. Thì sói nó gặp lại nó gặp lại thôi chứ nó mất, nó vẫn có nhưng mà nó bị gặp lại. Nhưng mà do trên game thì bản chính thì nó không có hiện cái chuyện gặp đó rõ ràng. Bản 10 thì nó cũng không có, bản 10 chắc không có rồi. Thì bản 10 nó mới ra một cái mô đồ mới thì nó thể hiện rõ cái chuyện là nó gặp lại, và cái con đó nó có vừa cái ability của bác sĩ mà về ability của mình. Rất là khá là thematic. Phép cũng vậy luôn, phép em nhớ cũng là về lý là trên lý thuyết là cái role đó không phải là gọi là psyker mà nó gọi là cái gì đó, cái gì cũng priest gì đó đúng không, với em máng vậy. Đúng rồi, thì nó cũng là psyker thôi nhưng mà nó gọi bằng cái gì đó. Thì trong đó nó cũng nói là nó dùng cái năng lực gì đó, nhưng mà ra thì theo anh thì chắc là nó cũng lương lẹo thôi. Cũng cái lương lẹo thôi, khá là thú tính lương lẹo đúng không. Đúng rồi. Thì đó là sơ lược qua về lore của Spacebook. Thì tiếp theo là em nghĩ mình sẽ vô cái phần tổng quan lối chơi đi, để những anh em mới có thể hình dung sơ được là nếu mà bắt đầu chơi Spacebook thì nó sẽ như thế nào. Thì em nghĩ cái quan trọng trước đi là theo anh á, một người chơi sói lâu năm thì cái lối chơi của sói nó có phản ánh tốt những gì mà anh đọc trong lore không? Kiểu như là nếu mà em đọc trong lore thì khi em chơi cái quân của em cũng sẽ hình giống như là trong những gì xảy ra trong lore vậy. Cái anh thấy là nó giống, nó cũng khá là bám sát sói không, nó bám sát rất là sát lore, tức là nó sẽ cận chiến, nó có những unit rất là đông, những nhỏ nhưng nó có những unit lớn làm cái nhiệm vụ riêng cho nó sẽ sói thì tại bản chính nó đã có những cái saga rồi, tức là nó sẽ làm một hành động gì đó để nó búp được cái, nó thêm một cái búp gì đó cho những unit khác. Thì giống như là kiểu truyền cảm hứng, nếu như em coi những cái bài đàn trong mấy cái phim mà bài đàn nó có những con đầu đàn nó làm được cái gì đó, nó bút tinh thần cho toàn bộ cái đàn đó lên, thì sói nó cũng tương tự. Em nghĩ đó cũng khá là một điểm đặc biệt của sói đúng không? Tại vì trong lore thì thường là sói nó khá thì thiên về kể về cụ thể một con character hơn. Thì em thấy là trên bàn chơi thường là character của sói cũng đóng vai trò rất là
nặng trong army, kiểu như là thường nó sẽ là đam chủ lực hay là búp rất là mạnh. Đó là thường nó sẽ có những búp rất là mạnh. Nó là búp rất là mạnh về búp cho con character đó. Kiểu như là em nghĩ đây là faction rất là phù hợp với những bạn là muốn chơi những cái gọi là Hero Hammer đúng không? Đúng rồi. Là một con model có thể đánh bằng 3-4 unit người ta cũng có rồi. Đúng rồi. Thì bạn nói ngồi kế bên em nè. Bạn nói cũng ngồi kế bên em đó. Kiểu như là tôi còn một con model thì tôi càng hết được đúng không? Đúng rồi. Bây giờ người quýnh 4-5 đam nên nó sốc chơi. Đó là sơ lược về lối chơi khá là thematic hợp với lo. Thì về model rank đó đi, đây là bản 10 này thì chắc là anh Phúc vui nhất hả? Sói gì được cập nhật lại hàng loạt luôn mà. Đúng rồi, model rất là đẹp. Rank thì sói là điểm sói mà anh thấy có cái rank nó chảy đều ra từ chúp cho tới elite rồi cho tới critical. Multi đồ cũng tính lại cái đúng rồi, nó chảy đều ra nguyên một cái giải unit mà nó có, chứ nó không tập trung như giờ phải tập trung vô Zimbat thì nó cũng không tập trung vô Zimbat, nó tập trung nó cứ rải đều ra. Đặc biệt là em thấy model của sói một khi nó đã là model của sói nó nhìn nó rất là nổi bật ha, kiểu giống như là Red Knot của sói đặt vô nhìn cũng mặc dù là một số thằng khác cũng có Red Knot cơ bản đi Red Knot đặc biệt riêng, nói gì BA cũng có, nhưng mà em kiểu đặt con của sói là thấy liền cái nét của sói, chỉ có khiên có rìu rồi các kiểu. Đúng rồi. Tại vì về tạo hình thì đa phần là Marine sẽ tạo hình theo kiểu và kỵ sĩ châu Âu, nhưng mà sói thì nó sẽ tạo hình theo kiểu Viking nên nhìn nó có một cái nét riêng hơn hẳn so với những cái gì khác. Thì cái việc làm lại model cũng, nếu mà anh em không biết thì anh Phúc có một khoảng thời gian là không dám mua gì, tại vì có một cái khúc vào khoảng chắc còn hơn 2 năm rồi, cái gì cũng có trong trạng thái là có thể đẩy vô Legend được. Đúng rồi, thì cái thời điểm mà nó trước ra Dragon 10 thì trong tại bản chính của sói thì nó có rất nhiều football, mà trong lo bản 10 thì mọi người cũng biết là Marine đang tống hết football đi từ từ, đang trong lo football nó cũng đang ít lại, giờ chỉ còn Remerit thôi, nhưng mà sói thì unit đặc biệt của nó toàn unit mạnh của nó bản chính, chứ đầu bản 10 nó toàn là football, nên cảm giác không dám là mua cái gì hết. Mua thì không biết nó có vô Legend không hay là sao đó, đặt ra mua đồ mới như thế nào cũng không biết, nên lúc đó là cũng thời gian là ngưng không mua gì hết. Tích khá là ác luôn, bởi vậy vừa ra thông báo boss mới thấy anh Phúc nhấn nhạc tập order mà nói thiệt với anh em, đợt rồi ship về lúc với cái thùng của lúc chắc cũng nửa trọng của anh Phúc không à. Dài hộp là nhiêu đúng không? Thôi, vì 3 hộp thì nó 2 hộp. Thì trong số những model rank đó làm lại thì em cũng làm lại khá là một vài con name character đặc biệt, Logan rồi gì đó, con gì cầm búa tên gì ta? Logan với lại Ajax hay gì đó. Ajax thì không phải làm lại mà kiểu recast, tức là nó bài sim bây giờ nó upgrade lên thôi, chứ nó không khác gì hết. Còn Logan thì nó khác đấy, và hồi xưa là nó có 2 phiên bản đi bộ với lại phiên bản vé xe, mà vé xe thì nó sẽ 2 sói, bây giờ nó sẽ gập cái 2 sói vô cửa đi bộ, mà nó mất loại vé xe luôn. Ngoài character thì em nhớ cũng làm lại khá là nhiều bộ đồ, cũng hoặc là có những bộ đồ mới như Headtaker chẳng hạn. Đúng rồi, nó sẽ làm lại những cái unit đặc biệt của sói mà đang cho nhà thích bon, giống như là ít lo quay chơi và những cái unit đặc biệt của sói, thì nó có làm lại những cái unit đó, thì anh thấy cũng ấn tượng là nó làm lại, thay vì nó sẽ một cái anh thích nó mà nó không có làm lại như vậy những cái unit mà nó bán cái vây bắt cho mình, mà nó làm lại hẳn luôn, tức là em mà muốn mua nó thì em không có mua vây bắt trong cái hộp đó, không có upgrade gì, nó và Hunter đó là Victor có sẵn trong thẳng trong đó luôn. Kiểu như nếu mà nhìn sơ thì tưởng nó giống Intercessor đúng không, nhưng mà thật ra kỹ khi mình lắp mình rồi mới thấy là nó là một bộ đồ hay. Đúng rồi, còn nó bay những cái hộp anh có gấp thử, nó có gấp rồi thấy nó nhiều kit, tức là cái kit nó giờ đó cũng hào phóng như vậy kit đó. Nhưng mà em nghĩ nếu mà bây giờ muốn không có thời gian nào tốt hơn để nhảy vào chơi sói á, mua đồ mới hoàn toàn, mua giờ là không sợ cái gì cũ á. Đúng rồi, tất cả những cái box hiện tại của sói em thấy đa phần là nó em ít thấy ba những vấn đề á, thì đó mua mà, với lại mua không bây giờ không sợ với mua đồ cũ, muốn là mua thôi, gần như là không có, nó chắc chắn sẽ bảo hiểm ít nhất là 2 năm. Đúng rồi. Thì đó là về model rank, một model rank được làm lại khá là mới và xứng đáng để anh em bắt đầu sưu tầm và chơi. Thì
Tiếp theo là về mặt độ khó khi cho người mới tiếp cận đi, thì anh Phúc nghĩ sao về độ khó của sói cho một người mới chơi? Anh thấy sói và bản chất nó là quân cận chiến nên nó sẽ khó chơi hơn, nó sẽ hơi khó chơi hơn Melee. Mà nó cận chiến theo kiểu nó nửa cận chiến với nó một phần nó bắn được, nó sẽ phụ cho bắn chút xíu nữa chứ nó không phải là full cận chiến, nó sẽ không quá full những cận chiến. Rồi cái đam cận chiến của nó vậy cũng không có mạnh như những faction cận chiến, còn có hẳn còn mạnh hơn nữa, nó còn mạnh hơn, còn nhanh hơn nữa. Nó cận chiến nhưng nó không có nhanh, nó chỉ chạy bộ bên thôi, nó nhanh thì kiểu những cái đoạn ngắn ngắn thôi chứ nó không phải là nó Dù bắt vô nhảy lên, nó dù lên được, nó chỉ đi từ từ lên, nhưng mà vô một cái tầm nhất định là nó sẽ rất là nhanh. Thì cái đó là bản 9, đoạn 10 thì anh cũng có coi rồi, thấy nó cũng nói chung mà cái phong cách nó cũng như vậy, không thay đổi nhiều đúng không? đúng rồi, nó sẽ chơi unit nhỏ, nó không có unit nào quá trâu, tức là quân em không quá trâu để em đứng em hướng đạn được như cái trâu bò với đất gà, không có trâu Không có tôi đi rồi, không phải đứng kiểu đúng ra rồi, em không lên được kiểu đó, em không lên đi từ từ lên kiểu đó được, mà em phải đi sao cho quân em đừng có bị mất nhiều quá. Thì em nghĩ là đó một lối đánh khá là yêu cầu chơi phải di chuyển kỹ. Thường Đúng là rồi. em thấy anh em sẽ phải di chuyển giữa các cái tờ răng để bảo toàn quân của mình. Thì mặc dù gọi là khó chơi nhưng mà bù lại thì em nghĩ là do là một cái range model rất là đa dạng, bản thân Space Marine em nghĩ đã là đa dạng rồi, nhưng mà sói đó là một trong những thằng chapter lẻ mà model lẻ của nó cũng rất là nhiều, thành ra là anh em có thể tùy chỉnh theo lối chơi của bản thân. Em nghĩ vậy thì đó cũng là một điểm cộng cho người mới bắt đầu. Đúng rồi, tức là em sẽ có nhiều lựa chọn hơn trong cái chuyện em con này bị ném thì em thấy con kia em đúng. Lúc nào cũng sẽ có nhiều một con thì nó nổi lên để nó gắn, anh em sao không có sợ quân em nó yếu, không có dễ chơi. Thì đó là độ khó, sẽ hơi khó là những bạn mới bắt đầu chơi, nhưng mà khả năng làm quen thì rất là dễ, mà một khi em nghĩ là cái skill ceiling nó cao, kiểu một khi đã làm quen rồi thì Đúng rồi, thật ra thì game mà cái game này đâu có dễ là faction đâu. đúng rồi. Bản chất em đâu dễ nào em thay đổi faction của em chơi đâu, nên nếu mà chơi mà nó coi như là newbie mà chơi faction khó thì tập chơi thôi chứ không phải giờ bán quân đổi quân thì nó rất là đúng kém. Thì đòi hỏi là cũng mới tìm hiểu kỹ chút xíu, nếu mà cảm giác còn như anh là tự tin quá. Đó cũng là lý do mà anh em mình làm những cái số như vậy, mà để anh em newbie có thể có một cái gọi là hình dung sơ bộ trước khi nhảy vô dấn thân vào cái trò đốt tiền này. Anh thì giống như là vô chọn đứng trên điện tử luôn. Thì đó là về độ khó cho người mới tiếp cận. Thì tiếp theo là về lối chơi, thì theo anh đánh giá là faction này là thiên hướng về cận chiến, về tầm xa hay là như thế nào? Tức là hiện tại những cái unit mà kỹ thuật nó thì những là cận chiến, nhưng mà nó cũng phải cần nó làm sao để nó áp lực chiên người ta, chứ để người ta đừng coi láo quá. Mình full ly không cái mình dồn như hết melee mà nó deploy, nó thả nó chiếm những cái điểm rất là cao, Mình lại không câu. Đúng rồi, tức là ngay deploy mình đã bước lợi rồi, mình đã bị bên kia nó tự tin nó thả ra vậy, họ triển khai nó rất tốt. Nên mình mới đi để mình áp chế tiêu và áp chế cái chuyện đó lại, chứ không cho họ đứng vào cái vị trí quá lợi thế mà phải lên không tới được. Đúng rồi, phải cho họ deploy theo khó khăn một chút để mình đừng có mất cái lợi thế đầu game quá. Mà đó cũng là em nhớ cũng là một điểm đặc biệt của sói, tại vì sói thì melee thì thường sẽ là do vehicle do infantry đảm nhiệm, đúng rồi. Nhưng mà tầm xa thì thường là sói có những cái con vehicle hoặc là có những cắt đúc vehicle khá là ok. Như là đợt này em nhớ có cái con Tech Marine riêng của sói rồi, hay gọi là Iron gì đó Em chi thì nó bút vehicle khá là ổn. bút mà nó là hồi Grab mới ra thấy nó là con người ta bàn nhiều nhất gì đó. Bao nhiêu combo nghĩ ra mà chắc giờ cũng chìm xuồng. Em thấy người ta bàn gì đó nữa. Thì nghe thì ghê, nhưng mà rốt cuộc là cũng là bút vehicle, lại là cái setup nó cũng hơi khó. Đúng rồi. Anh là setup thì mình bàn với nhau vậy thì nó ok lắm, nhưng mà nhiều khi bên bàn triển khai nó khác, lúc triển khai nó khác. Nhưng mà nói chung là vẫn có lựa chọn cho về mặt rank thì nó cũng ổn. Nó vẫn có những cái bút tốt, những cái bút tốt cho bắn. Thì như vậy là có thể tổng kết cho mấy anh em newbie là đây là một faction mà thiên về một faction trung hòa, em nghĩ gọi là một faction trung hòa, vừa có khả năng cận chiến vừa khả năng xuất tiên. Thì không bao giờ anh em phải sợ là khi lên bàn anh em bị lỗ về một phase nào đó. Anh em nghĩ vậy cũng chơi cũng vui, kiểu không phải là với cái tao tới xuất tiên thôi, tao không làm gì đâu rồi skip qua đi. Mình được chơi nhiều phase thì nó vẫn vui hơn. Đúng rồi, vô
chơi nhiều hay nó vui, với lại kiểu những trận chiến nó cũng vui với cái cảm giác dạ thành công phấn khích. Thật sự là anh thấy một điểm ưu điểm mà thích Bún Melee đó là cái cảm giác chạm thành công, nó phấn khích, nó làm cho mình cảm giác phấn khích cái trận đấu mà thật là vô những pha chạm mà chặt 10 chặt 11 thì nó giống như cảm giác là mình lật game, giống như tại vì cướp Baron xong. Thì đó một lối chơi, lối chơi của nó sẽ là lối chơi mà trung hòa giữa trận chiến và shooting, hai bên sẽ yểm trợ cho nhau. Đúng rồi. Về mặt elite hay là đông mô đồ đi, hay về mô đồ trên bản đồ đi, thì anh nghĩ là khi mà một cái list sói thì thường có đông mô đồ trên bàn không, hay là như thế nào? Anh nghĩ là đông, anh nghĩ là sói là nó có những cái kiểu build để em đông mô đồ được, hoặc là em build elite vẫn được, tại vì cái răng nó rộng, nó có nhiều rất là elite, hoặc là nó rất là đông, nên nó sẽ đúng được, nó buông em mô đồ ít nhiều là tùy với chơi của em thôi, chứ nó không hẳn nó nghiêng về một cái em phải này phải cái kia. Thì thực ra theo em thấy thì cái bản kể cả những mô đồ mới nó cũng hỗ trợ cho việc đó. Đúng kiểu rồi. Như là đợt này nó ra hai cái con tên Rootlaw đúng không? Đúng rồi, Rootlaw và Grey Hunter. Rootlaw neo vai của sói thì là những cái con infantry cho Marine, thì là infantry khá là giá rẻ, hoàn toàn có thể spam được để càn vàng, thì cũng là một lối đánh. Cũng một lối đánh, hoặc là anh em vẫn có thể chơi unit vừa mới được ra là Headtaker, hoặc là Tommy, gọi là gì ta? Tommy nó là Woodguard. Yeah, Woodguard, Terminator. Thì cũng là những build elite để anh em hay nhảy xuống. Nhưng mà em thấy hình chung á là thường sói sẽ không muốn một unit đông mô đồ đúng không? Kiểu anh em hay kể cả những lối chơi build spam thì anh em cũng muốn tách thành những unit nhỏ. Đúng mà thì anh thấy sói thì nó sẽ mạnh, nó sẽ quấn theo những cái cục quân khoảng 200 điểm, 200 gần 300 thôi, chứ nó không cục quân quá lớn. Nó sẽ có những cục quân 200 300 mà nó chỉ làm được một chuyện thôi. Thì như cục nó trâu thì nó trâu thôi, cục nó quấn nhau mạnh chứ nó sẽ không phải là một cục nó làm tất cả được. Nó sẽ có những cái cục như vậy. Rồi em nghĩ lối chơi đó sẽ giúp mình không bị stuck trên bản đồ, kiểu như là anh em sẽ không bao giờ sợ là mình dồn cục này rồi đối phương chọn cục đó coi như mất hết. Đúng rồi. Thì em nghĩ đó là một cái lợi thế của lối chơi như vậy. Thì cái đó thì nó sẽ gọi với index hồi trước khi Codex thì nó cái index nó hỗ trợ những cái kiểu đó rất là tốt. Nên mình không có sợ mất mát một cái unit nào mà nó để mình mất cái đó là một cục khác. Em thấy đa phần những cái book của sói cũng vậy. Book của sói không có phải là dồn như một con rồi biến con đó trở thành một cái unit hủy diệt. Book của sói thường nó trải dài trên bản đồ, trải dài trên nhiều unit. Mình thấy cũng là một điểm hay khi chơi. Mình sẽ không có sợ là mất một cái con unit cãi game luôn. Thì nó giúp cho mình diệt trade, nhất là newbie thì thường hay là anh em mới chơi thì thường sẽ dễ là trade lỗ hay gì đó, mà chết một unit coi thì rất là khó chịu. Tại vì anh nhớ là nếu anh muốn index trong Codex thì anh khang bàn là nó cũng chưa ra, nó cũng chưa có cái list nào vô giải để mình về tham khảo, mình đánh giá coi người ta chuyên nghiệp người ta quýnh làm sao. Nhưng mà anh nói về cái index trước, và index và nó trước đó thì thật ra anh quýnh index thì anh cảm giác sói là cái trade tốt nhất khi cầm cái bản nó, tức là anh quýnh những faction nó rất là nhiều đam như hồng sinh anh vẫn trade được, trade vẫn ngang rồi quýnh đứt kết, đặc biệt quýnh đứt kết luôn cho nó kiếm chết mình cũng trade ăn được, mình đổi 2-1 mình vẫn ăn được. Em nghĩ cũng cái hay của sói. Thì đó là về số lượng mô đồ trên bản đồ. Thì tiếp theo là về khuynh hướng mô đồ đi. Thì sói, anh em mình cũng nói sơ rồi, nhưng mà có thể nhắc lại là ví dụ như sói thường chơi trên bàn thì em có thể kỳ vọng là trên bàn sẽ nhiều infantry, nhiều lính hơn, hay là nhiều vehicle, nhiều xe cộ hơn, hay như thế nào? Anh thì anh riêng bản thân anh nha, với anh thì anh thích nó ở cân bằng, nó vừa có lính mà nó vừa có xe. Lính nó cũng hơi đông mà xe nó cũng nhiều, nó cũng không kiểu đứng sau đó. Đúng rồi, nó cũng không đứng sau, nhưng mà anh có đọc về anh có đọc Codex thì anh thấy là nó có những cái build đông được, những cái build về thiên về lính đông được coi là nó là những cái build thiên về vehicle, tại vì nó sẽ hỗ trợ những cái sói, đặc biệt là Codex thì nó hỗ trợ những cái list mà em chơi vehicle không được, full này cũng được, bản thân nó có thể build được khoảng chừng 20 mấy con ấy, anh nó có rất nhỏ, 20 thì không tới, nó có 2 con rất nhỏ lớn, nó có charter red knot nữa, nó là charter vehicle duy nhất của mình, nhớ lại chơi full lớn đấm cũng được rồi. Thì cũng là một đối build. Thì em nghĩ là do từ cái sự đa dạng của range, thành ra là cái sự đa dạng về mặt mô đồ trên bản đồ nó cũng sẽ ảnh hưởng, kiểu như là rất là thoải mái cho anh em tùy theo lối chơi, thì không bị trói buộc.
thì là một faction khá là đa dạng. Sói em thấy một cái điểm mà nó sẽ đưa những cái unit đặc biệt mà chỉ có sói mới có thôi, còn việc khác là không có nào tương tự, không có nào tương tự như là những đó. Kiểu như là em thấy là như con Beyond đi đúng không, nó là character mà nhưng mà nó lại là một con Dreadnought. Đúng rồi, tức là nó nói về cái con mà anh rất là thích, tại vì nó xài cái Ambit Challenge rất là ngon, tại vì nó bay vô đậm cho cái tên người ta, nó là Star Dreadnought đậm nên hầu như và xếp hùng ngoại như ngày chết. Yeah. Mô đồ cũng đẹp. Mô đồ cũng hơi cũ nhưng mà cũng ok, cũng rất là đẹp. Tính ra nói chơi chứ em tưởng bản này nó cũng từng bị anh eo luôn rồi chứ mô đồ nó cũng cũng có tuổi tí, gọi là cũng có tuổi tí. Anh tưởng đâu mà lên được người đem tên. Vì anh đổi quan tài, đổi ruột, giữ ruột mà đổi cái vỏ ra ngoài á. Mà giữ lại cũng được, còn quýnh được là được rồi. Đừng tự nhiên gọi là gì đó unit lão làng trong lo rồi các kiểu mà tự nhiên vô Legend vậy kỳ quá. Thì đó là về thiên hướng mô đồ trên bàn, là tùy vào cách mình chơi, nhưng mà muốn mô đồ gì thì thường em nghĩ là sẽ có mô đồ đó. Đúng rồi, nó không bị trói buộc. Anh thấy một điểm tốt của sói là tức là mặc dù em không mua unit sói nhưng em vẫn mua unit thường, em nó vẫn xem được như được xem mà nó như được xem những unit đặc biệt đó. Được. Nên em sẽ thiên hướng em mua sưu tầm, em có thể mua những cái điều tốt để em bổ sung vô. Ví dụ như Bitlo thì cái nó cũng mà tin sao Winter thì em có thể mua những giá tốt em đưa vô bàn chơi. Em có mua một cái sưu tầm thôi là được. Em đưa em muốn lên bàn chơi nhiều thì cứ thay thế nó. Được những chuyến được khó mua như Tommy thì bóc vẽ ra giá nó mắc. Thì mình có thể nâng cấp từ từ lên đúng không? Kiểu người mới chơi có thể chơi kiểu rồi từ từ nâng cấp lên được. Đúng rồi, nó sẽ nâng cái chuyện nâng cấp đồ nó dễ hơn. Có một trận như là Thunder Wood Cavalry này nó sẽ khó hơn, tại vì nó đặc biệt không có, hoàn toàn không có luôn. Thì đó là về mặt thiên hướng mô đồ. Tiếp theo là tốc độ trận đấu đi. Thì ví dụ em là một người mới chơi, em có thể kỳ vọng là Space Wolf là một faction đánh đầu game, kiểu nếu các bạn chưa biết thì một game của 40k sẽ trải dài trong khoảng 5 round. Thì em có thể kỳ vọng nó là một faction đánh đầu game, đánh những round 1, 2, 3, hay là những faction mà dạng như là đợi từ từ mình canh theo nhịp độ trận đấu rồi 3, 4 năm mình mới từ từ lấy lại nhịp trận đấu. Thì anh nghĩ là Space Wolf có thiên phương hướng không? Anh thì anh không nghĩ là đứng đầu game được, tại vì sói nó không hẳn là nó không bắn nên tất nhiên tuần mỏ làm được gì. Nó bắt đầu nó hoạt tốt từ tuần 2 trở đi, nhưng mà nó không để quá sâu. Tại vì người ta bắn quá sâu hay đâu mà muốn thì nó sẽ tầm tuần 2, tuần 3 và hai cái tuần quan trọng nhất mà em để em kiểm soát cái trận đấu đó. Em mà quá nhùng trong những cái tuần đó mà em chưa làm được gì thì cái game quân game thì em gặp suốt tên enemy sẽ bắn em luôn. Em gặp Billy họ đầu tràn và họ tràn vô bàn em cái thời điểm đó, nên cái tuần quan trọng nhất của sói anh nghĩ là tầm tuần 2, tuần 3 và 2 tuần cần phải mình giữ tay mình dồn nó, chứ mình không có dồn tuần 1 cần không có đủ để mình làm gì, không có xuất tinh enemy để mình bắn quá nhiều unit của nó. Nên thời tuần 2 tầm nhất Billy bắt đầu vô được combat, bắt đầu giành lợi thế đầu nó dồn tài nguyên vô những cái khoảng thời gian đó. Thì tới tuần 4, tuần 5 coi như trận đấu nó đã phần nào đạt rồi, thì lúc đó mình sẽ đứng chặn lại, phải tập trung vô điểm dụ Luôn là thì theo em thấy là sói tuy là nó có nhanh hơn Marine thường một chút, nhưng mà nó không phải là quá nhanh tới mức áp đảo như là một số thằng hiện tại như là Emerald Children hay là QE tùy build, nó cũng nhanh. Thậm chí là những thằng mà trong lo chậm nhưng mà trong gameplay lại khá là tốc độ như là đét gạt chẳng hạn thì sói nó sẽ không upbo anh em nhanh như vậy. Nếu mà em quýnh những cái detect ví dụ Stormland của Marine quýnh được thì nó vẫn sẽ đánh đúng cái chuyện nó nhanh, nhưng mà nó sẽ không nhanh mà Navia nó nhanh hơn, nó có dịch bắt. Thì em nghĩ là sói vẫn thiên về là mình sẽ cần những cái round setup, những cái round mà dựng quân đâu đó chiếm vị trí trước mình giữ những vị trí tốt để mình lao ra lao lên nó, hoặc là cho nó bên kia từ từ lao lên. Thì sẽ là những faction mà cho những cái bạn mà muốn đánh theo cái lối là em sẽ gọi chung là kiểm soát bản đồ, nghĩa là mình không phải là mình quá bị động nhưng mà mình không có phải là mình đánh hổ báo quá, mình sẽ cứ đợi từ từ cho đối phương mình coi cái thế trận như thế nào rồi mình. Đúng rồi, sói thì thường hay có một cái đặc điểm là anh hay quýnh, anh hay không biết phải sói nó là như vậy hay là do cách đứng của anh, tức là thường anh sẽ coi cái vị
diễn biến trận đấu mà anh sẽ tùy theo đó mà anh đánh. Thì anh thấy nó cũng là cái bản chất của nó là nó có hệ thống saga của sói, và nó thể hiện rõ cái đó luôn, tức là không phải lúc nào em cũng biết mà em lúc nào là mình bị saga, em biết lúc nào lúc saga mình, lúc nào có thời điểm mà sức mạnh của em tự nó tăng lên, em không biết được cái em không làm chủ được, khi bắn không chết nó thì nó chưa là bị saga, hoặc là sau đó nên mình phải tùy tình huống trận đấu mà mình sẽ quyết định mình sẽ làm gì. Nên thường anh như anh sẽ rất là thích Disguise, là thường anh sẽ tùy theo diễn viên đấu mà anh Disguise để điều chỉnh cái bản đồ của anh lại, thì cái đó là cái cách của anh quýnh, anh không còn người khác quýnh sói anh không gọi. Em thấy bản chính thì chính hoặc là khúc index đi, là khúc 10 mà nút nó chưa có codec đi, thì thật ra trên này cũng khá là ít anh em đánh sói, em cũng không trải nghiệm nhiều, nhưng mà từ hồi mà nó ra codec rồi unit mới thì khá là đẹp, thành ra là rất là nhiều anh em đu theo, cái là cũng tùy vào đó em cũng có dịp được đánh sói nhiều hơn, đánh với sói nhiều hơn, thì em cũng có cảm nhận là tới những anh em sói thì thường là anh em sẽ đánh rất là kỹ, và sói nó cũng phục vụ việc đó, là nó có những cái unit nhỏ như là ở đây anh em có thể thấy là có những cái con tên gì đó, sói Phoenician Wood. Yeah, nó sẽ xả những cái con rác ra để nó câu đối phương vô, hoặc là những cái unit nhỏ nhỏ như kiểu như anh nói Ray Hunter hay rút loi để nhỏ lên để câu anh em ra, rồi câu từ những cái việc câu như vậy rồi họ mới bắt đầu phản công lại. Thì thay số một cái lối đánh khá là tính toán. Thì như đã nói thì sói không phải là một faction chơi tắt não phủ đầu, đúng rồi, tại vì em mà tắt não ra giữa cái tay nát lên chứ gặp chặt một quân em giữa đồng thì xong game rồi. Em mà giữa đồng như game đó em cũng gần như đi rồi. Dạ. Mất trắng rồi như kiểu ít nhiều gì một unit cũng phải đổi được cái tác dụng gì đó thì mới đứng lại được. Thì nó là lối chơi chung của sói, một lối chơi sơ lược về lối chơi của sói, một lối chơi mà theo em đánh giá là hợp với lo. Có thể là hơi khó cho người mới bắt đầu, tại vì nó yêu cầu những cái tính toán nhất định, nhưng mà bù lại cho việc đó là với số lượng model rất là đa dạng, anh em có thể tùy ý chỉnh theo cái lối chơi của anh em. Như vậy sói bản Codet thì theo anh thay thế Codet thì nó sói bản thằng đang Marine mà nó bị fit nhiều nhất. Dạ. Tức là nó sẽ fit Codet và anh cảm giác hơi trói đâu, hơi ác, rất là ác, tại vì nó phân biệt model Space Wolf với model Space Marine nữa. Kiểu như là nó khá là gọi là hơi phân biệt chủng tộc trong sói chỉ chơi với sói, kiểu thằng nào mà bay bút thì chưa chắc là bay Marine. Yeah. Thằng nào bay bút thì chắc chắn là bay Marine, nhưng mà thằng nào bay Marine thì chưa chắc là bay bút. Thì nó đúng là sói, đúng là tụi sói trong lo tụi nghĩ gì thiệt, tức là tụi sói trong lo đặc điểm là tụi nó thằng nào nó tôn vinh tinh thần của Phoenix thì tụi nó mới công nhận, chứ nó có phân biệt theo cái hình thù hay là theo mày Fishbone hay mày là Remerit, thậm chí Wolfen nó cũng coi là bay bút được, mấy con này nó bay bút được, nhưng mà thằng Marine mà nó không tinh thần đó thì nó không coi, nó lại không coi bay bút, kiểu như là cái tinh thần của nó là vậy. Yeah. Sống là đúng với tinh thần Phoenix đúng không? Đúng rồi. Thì nói chung là cũng không biết là đó là điểm tốt hay điểm xấu nữa, mà là do là nó quá là hợp team đi, thành ra trong đứng cái kỹ cái vụ đó luôn. Thì anh biết là tới thời điểm hiện tại của Codet thì thấy nó là xấu rồi đó. thì ra là cũng là một điều tốt là dạo này người Đức cũng rất là hay chỉnh rule, thì maybe là trong tương lai sẽ thay đổi. Thì chắc là cái vấn đề bị trái buộc đó thì chắc là anh em mình sẽ nói anh em mình sẽ nói kỹ hơn về khúc sau khi mà giới thiệu unit. Phần tiếp theo em muốn nói tới đó là phần giới thiệu về Army Rule. Tại vì theo em, khi mà người mới chơi họ nên biết cái Army Rule, nghĩa là cái mà toàn bộ faction của họ sẽ xoay quanh thì như thế là hoạt động như thế nào. Thì Army Rule của Space Wolf nói riêng và toàn bộ Marine nói chung thì khá là đơn giản và cũng chẳng thay đổi gì trong khoảng thời gian suốt khoảng thời gian bản này chắc cũng phải được gần 2 năm rồi vẫn là vậy thôi. Đó là Order Moment. Về rule nó là chỉ một unit của đối phương trong command phase, và unit đó khi quân của mình đánh vô sẽ được reroll on hit. Thì lúc trước thì nó cũng có những lúc nó khá là mạnh, khi mà em nhớ lúc mới đầu ra là nó reroll on wound luôn. Thì sau này mất cái đó rồi sau này nó trả lại là còn một two wound, nhưng mà lại phân biệt là thằng nào mày đã mua đồ bị đông quá thì thôi đừng hưởng cái này. Kiểu thằng nào đi lẻ đeo hưởng cái này thì Space Wolf xui sao là một trong những thằng không được hưởng cái đó. Thành ra chỉ có gọi là Order Moment phiên bản cơ bản thôi, biết rồi là chỉ roll hết. Tuy vậy thì em nghĩ đây là vẫn một cái Army Rule khá là ổn.
Thì anh Phúc chơi cũng Spacemarine cũng khá là nhiều, thì anh nghĩ cái Osmo mình nó như thế nào? Anh thấy nó tốt cho, tức là nó cũng ăn luôn mạnh, nhưng mà nó sẽ thiên nó tốt cho những shooting nhiều hơn. Tuy nhiên dưới melee thì cái chuyện em đặt mình với một unit mà em muốn thì nhiều khi em phải coi quân em diễn trên bàn. Em không phải là như là shooting thì họ sẽ đơn giản cái chuyện đặt vô mà bắn là đứng sau họ bắn là chỉ đơn giản hơn. Còn dưới melee thì những marine captain melee thì họ sẽ bị hạn chế. Ví dụ tinh một còn coi như là không có gì để áo mình. Mình thì em thấy chắc là điểm mạnh lớn nhất của nó đi, thì nghĩa là anh có thể luôn bảo đảm là một mục tiêu anh muốn chết thì một khi chỉ off thì em thấy thường là nó sẽ chết. Tại vì không chỉ là Abi nó mạnh mà là một khi chỉ off nghĩa là toàn quân anh nhắm vô thằng đó, thì ý là sắp xếp cũng phải tương đối quân vô thằng đó chứ không phải là một hai unit thôi. Thì nó luôn bảo đảm là ok một unit của đối phương sẽ bay mạo hơn bản đồ, thì cũng là một điểm hay của cái Abi đó. Đúng rồi, đây cũng may là hình như là số này số đầu tiên của sói đúng không? Số đầu tiên của Marine đúng không? Đó Marine. Mà trước mình quay cách đây nếu mà quay trước nửa năm chắc lần này mà thứ tư mình nói dễ không mình. 4 năm này mà đi ra liên tục luôn. Chưa kể là cái đợt mà thay đổi lên thằng Ultra này cái kiểu nữa, số chắc chạy cũng nhắc này chắc cũng 10 lần nữa rồi. Mà sắp tới cũng nhiều lắm anh, sắp tới còn BT rồi còn Batemla rồi còn nghe nói là Salamander nữa. Salamander với lại Emerald Kit. Không sao mình đừng ra trước, mình nói trước. Giành quyền. Đúng rồi, giành quyền nói trước để người ta đừng có bị nhàm. Sau này những người khác thì Ami họ sao mình cũng kệ đi. Em nghĩ một cái điểm tốt của Osmo mình nữa là nó tương tác khá là tốt với những keyword của vũ khí. Thì nếu mà anh em chưa biết hoặc là anh em mới thì mỗi một vũ khí trong trò chơi 40k này nó có thể có kèm những cái keyword đặc biệt boost vũ khí đó lên. Thì thông thường nhất sẽ là lethal hoặc là sustain, nghĩa là khi mà anh em đổ 6 thì anh em sẽ được một hiệu ứng thêm, dùng như sustain thì anh em nổ thêm một đòn, hoặc là lethal thì đòn đó auto win luôn, auto trúng luôn. Thì cái hay của Osmo mình là không chỉ nó giúp tăng tỷ lệ hit của đòn đánh mà là anh em còn có thể câu những cái viên xấu đó. Đúng rồi. Thì em nghĩ sói cũng là một thằng khá là hay khi mà không gọi nhiều thì không phải, nhưng mà cái chuyện mà lethal hay là sustain thì cũng không phải gọi là khó kiếm. Đúng rồi, anh ấy không có sừng nào có kiếm cái đó. Yeah, thấy cái nào cũng có những cái đó. Đặc biệt là những con chủ lực đúng không? Những con chủ lực thì sẽ có. Giờ với nhau cũng thằng nào cũng sẽ có sustain hoặc lethal. Có khi có cả sustain lethal. Yeah, một số thằng là có cả hai luôn. Thì đặc biệt hơn nữa là trong bản này là những cái con mạnh của Snoop thì cũng có cái keyword đó. Như là em nhớ là Battle Leader chắc tí nữa mình cũng sẽ nói về, thì là bút thẳng đó luôn. Bút thẳng luôn. Rồi một số enhancement hay là detachment, đúng em nhớ có một cái detachment cũng đúng rồi, có một cái detachment mà big layer nó sẽ cho lethal. Yeah. Thì cái Amiru này tương tác tốt vừa với việc là focus vào mục tiêu mà nó cũng tương tác khá là tốt với những cái weapon của Facebook. Thì điểm yếu thì mình cũng nói rồi là nó focus vào một mục tiêu. Đúng rồi, thì khó cho mình đi chọn mục tiêu hơn. Yeah. Mình không cần phải mình ngay mục tiêu đó là chém vô con đuổi chết rồi. Nhiều khi là shooting bắn mất tiêu rồi coi như không còn đâu tiêu á. Shooting bắn thì mình không chặt được, mình đứng trên bàn cũng lỗ. Với một điểm yếu lớn thứ hai là nếu mà đối phương quá là đông unit đi thì mình focus một nhiều khi cũng chẳng nghĩa lý gì khi mà đối phương bỏ 4 unit nữa. Thì em nghĩ đó cũng là một lý do mà sói có thể là hơi khó chơi, tại vì Amiru nó bị hạn chế một chút xíu chỗ đó. Nhưng mà cũng bù lại một phần là Space Marine thì em nghĩ là cũng có khá là nhiều cách để gỡ lại việc đó, ví dụ như là Ballistet tự đi hit rồi chẳng hạn. Và nó tập lập được, như đến khi nó tập lập được nó sẽ không cần thiết phải lúc đó nữa. Coi như mình bắn vào unit này, bắn vào unit khác thì có unit không hot thì mình sẽ bắn vào unit vô, những unit nào mà hot thì mình sẽ bắn unit không có hoạt động được. Với lại em nghĩ cũng là một cái may mắn là sói thì đánh thiên về character, mà thường là character sẽ đánh 2 cộng sẵn. Em nghĩ cũng là một cái điểm lợi ích của việc là bù lại cho việc kề CMOD. Thì đánh 2 cộng sẵn thì đánh 2 cộng thì với ít ra thấy 2 cộng đó là có thể spam cái gì sao. Nó mình thấy một cái gì con hết thì tỷ lệ ra 6 nhưng đúc thêm thì nó lại ngon. Nghĩa là nó vừa tương tác tốt với off mà bản thân thì nó cũng không hoàn toàn dựa off lắm. Tức là hay nếu mà 3 cộng thì mình rất là sợ vô viên hang. Mình rất là sợ hụt, từ thứ hai mình coi hụt lên nó cao, còn đến 2 cộng rồi thì có
có viên 1 thì tỷ lệ 6 với 1 cũng như nhau. Yeah. Mình rút return hết thì cùng lắm rồi Khỏe ơi, ngoài vốn mà được thì lời ăn, còn lỗ thì cũng có nhưng mà coi như xui đi. thì ở của mình thì em thì lại không phải một người, ý là em chỉ gặp thôi chứ không gặp nhiều. Thì anh nghĩ là anh có kiểu một unit nào mà anh nghĩ là tương tác rất là tốt với odds của mình. Anh thấy là những cái unit mà nó có sustain với lethal thì tức là nó càng nhiều thì sustain lethal nó sẽ càng tương tác tốt về movement, tại vì hai cái đó là nó tốt đưa tới cái nhất. Còn những cái như đề bát thì nó lại không tác dụng, nó lại không có dụng nhiều với movement, chỉ tăng tỷ lệ chút xíu thôi chứ nó không phải là thì cái ốc cũ thì nó sẽ giúp những cái hàng nó spam đề bát. Nhưng mà cái ốc mới thì coi như là cái đề bát nó người ta không có ưu tiên nữa, người ta ưu tiên vô lethal. Mà anh thấy thì lethal là hưởng lợi tốt nhất, tại vì nó đưa đam trực tiếp và nó giúp cho những unit mà bình thường không có cách nào để quýnh vehicle thì nó có công cụ để quýnh vehicle. Yeah. Nó giúp ổn định hơn trong những kèo đấu mà gặp nhiều vehicle. Mà thật ra là kèo đấu hiện tại gặp khá là nhiều. Ví dụ em thấy trung bình, một phát trung bình thôi thì người ta đã spam một nửa nữa rồi. Đúng rồi. Mà đôi khi gặp những faction cụ thể chơi chuyên chơi vehicle như là Knight chẳng hạn đi thì cũng cần cái đó. Thì đó là về Amiru Odd Moment, một Amiru mà theo em tổng kết lại là được, ok, nhưng mà cũng có những cái giới hạn riêng cho cái Amiru đó. Trong cái deck mới thì nó có thêm Amiru nữa, sói có thêm Amiru và cái Wolfen. Chỉ là nó dễ thích cái Wolfen thôi, tức là Wolfen là nó sẽ được tăng OC khi ở gần chat thôi. Kiểu là vậy, nó sẽ có, nếu qua character trong tầm 6 thì nó sẽ được tăng 1 OC. Nếu mà vehicle mà Wolfen thì được tăng 3 OC. Rồi giúp rồi cho Chaplain thì nó sẽ được khác nữa. Chaplain nó được 12 inch thì nó giúp cho Wolfen nó có một grip, nó anh thấy nó cũng bút tốt cho Wolfen thì nó sẽ cho OC. Tức là em quýnh nhau mà em không phải được điểm thì coi như cái pha đó hơi vô dụng. Thì cái pha đó mình cũng không làm được gì, không ổn thế. Kể cả mình không dứt điểm được đối phương đi thì mình vẫn hay tranh chấp. Mà kể cả mình dứt điểm được rồi thì khi mình có OC đối phương cũng sẽ phải suy nghĩ về việc là nó muốn lên lấy lại hay không. Thì lý do mà anh trước Codex anh không có chơi Wolfen đó là do nó không OC. Mình tới một unit để mình quýnh nhau mà mình ở được điểm đó thì nhiều lúc vô những cái thế mà trận mà nó căng thẳng, nó cân á thì mình mất 1-2 điểm, mình mất 5 điểm rồi, nó cũng là cho mình thua rồi. Thì đó là về hai Amiru của sói, một cái là chuyên về đam và một cái thì chuyên về mặt là ghi điểm hơn. Còn cái nữa anh cứ ghi vô chi rồi. Cái Amiru về Saga, tức là nó nói là cái điều tác trong cái cuốn sách này nè, cuốn sách Codex nó sẽ có Saga. Thì chắc là cụ thể cho mấy bạn đọc Codex đỡ lòng nhầm lẫn chút xíu. Thì đó là về Amiru. Thì anh em chắc cũng đã có khá quát sơ về lối chơi của Spellbook dựa theo cái Amiru rồi. Thì tiếp theo đó là em nghĩ là mình sẽ đưa vô về mặt sưu tầm đi. Thì đầu tiên hết, lúc nào em cũng muốn là anh em có thể là khi bắt đầu nên tìm hiểu trước về những cái combo box. Tại vì thứ nhất là khi mua một cái box combo thì nó sẽ rẻ hơn chút hay là nhiều luôn á, tùy box. Em có thể mua những cái unit mà nó rẻ gấp đôi, gấp đôi quốc lẻ so với mua lẻ. Thì hiện tại hai box mà về Spellbook mà nổi bật nhất trên thị trường thì em nghĩ là trước hết mình sẽ nói về cái Army Set mới ra đi, Spellbook Army Set 2025. Thì cái Spellbook này nó ra theo chung đợt với Codex Rock vừa rồi. Thì đây sẽ là box limited. Trước hết là phải nhắc trước là nó sẽ bị hạn chế về mặt thời gian ra box, nhưng mà em thấy là đa phần các store hiện tại nhập cái box này khá là nhiều, thành ra là trong một khoảng thời gian nghĩ đâu đó khoảng 3 tháng tới đi, anh em hoàn toàn có thể mua được. Từ lúc coi ra clip thì chẳng hạn anh em hoàn toàn có thể mua được. Anh không biết có mua được hay không, thấy nó cũng không có nào nó công bố bên này cái box đó anh chưa thấy nè, chỉ thấy với cá nhân ngoại tẻ chứ chưa thấy cái shop nào bên mua nói là nó họ mua gì box. Thì trong box này em thấy lời trước đi, chắc hơi đi cho mình nguyên một cuốn codex luôn. Đúng rồi. Thì bình thường codex mua lẻ cũng khá là tốt, em nhớ tôi đó khoảng xấp xỉ khoảng 800 đến 900 tùy nguồn. Thì từ đầu có một cái cuốn codex, và đặc biệt là ở đây như anh em có thể thấy là codex limited khá là đẹp, cái bìa khá là ngầu luôn. Thì
là một điểm cộng lớn của cái box này rồi. Nhưng mà mình đang nói về mặt sưu tầm mua đồ thì em check một chút, thì trong cái box này hiện tại anh em khi mua sẽ có 20 Root Lord và anh em hoàn toàn có thể lắp giữa Root Lord hoặc là Grey Hunter. Tiếp theo là 3 Wolfgang, 3 Hunter Wolf là đi chung với một vĩ của Headtaker, đúng không? Đi chung với một vĩ của Headtaker luôn. Và 2 character đó là Wolfgang Battle Leader và một con Wolf Risk. Nó đọc Wolf hồi ấy chịu lưỡi rồi. Nó sói đi. Sói đi. Thì mình đi qua từng unit đi ha. Em nghĩ đầu tiên là lo nó chung mà em có thể bên bạn có ra bay Hunter cũng được, nhưng mà ai hẳn nó bóc kit nó không thay đổi nhiều, không phải được tại vì vết lo thì nó cầm súng lục, và kia nó cầm cây súng cầm motor biết nó nên gì bạn mua đồ nó sẽ, nếu mà gắt thì nó không cho, nhưng mà vì bạn mua đồ thì anh nghĩ về hay không bạn kiểu như muốn lắp làm đẹp được ai không chịu bạn không chơi. Thì em nghĩ đầu tiên là về cái số lượng model nhiều nhất trong hộp đi, tới 20 con rồi, 20 con Grey Hunter đi. Thì về mặt model trước đi, thì em thấy đây là một cái kit khá là đa dạng về mặt build đồ, option đồ các kiểu. Đúng rồi, anh thấy là cái kit của nó rất là vì một con Vít Lo Leader và em đã dư được hai cái vũ khí rồi, và một cái rìu với lại cái kiếm hoặc là cái móc, một cái Leader cho 3 cái đó thì là bọc có Vít Lo, có Leader rồi những cái kit đầu của nó rất là nhiều. Ai chơi sói thì cũng biết là sói nó để đầu trần, mà cái box này anh thấy những cái đầu trần nó mới ra rất là đẹp. Nhưng mà em có thể kit cho nó không phải là sói, mà em kit vô cho nó cho một quân em có những cái màu sắc nó liên quan tới sói thì cũng kiểu gì như là những unit bình thường của Marine như là Inceptor chẳng hạn, đi đâu em muốn cho nó nhìn nó sói hơn, đúng không? Em thay đầu vô thì cái điểm mà biết nhiều đó cũng là một điểm lợi thế của nó rồi. Đúng rồi, nó biết nhiều mà thấy nó nhiều hơn và mua nó lợi hơn những cái box mà anh Phúc mà hình như chắc cũng có lắp rồi đâu. Anh mới lắp tới Grey Hunter rồi. Do anh lắp Vít Lo chứ Grey Hunter anh chưa. Thì em thấy một số người khi mà cái box nó mới ra họ chê là cái này chỉ là Interceptor thêm upgrade thôi, thì là một người lắp rồi, anh nghĩ câu đó đúng không? Thật ra thì nó là mua đồ độc lập luôn, tức là trong cái box này Vít Lo nó không hề có cái upgrade nào mà nó thành sói, bản thân cái mua đồ nó là sói luôn, dính trên một cái ru luôn đúng không? Đúng rồi, nó dính vô luôn, nên về mặt mà nếu mình nói thẳng ra thì box này cho em 20 con chút, thì nghe tới câu đó thì thật ra box nào có 20 con chút thì một bên ai nghe cũng ghét, nhưng mà box này thì nó đặc biệt, nó là chút đặc biệt box những cái bầu riêng cho giết nó luôn. Với lại cũng phải nói lại là mặc dù là thường là không cần phân biệt, nhưng mà từ đầu chị nó cho mình tới 2 option unit đã là một lợi thế rồi, nếu mình mua nhiều mình cũng không sợ lỗ. Thì đó là về mặt mua đồ của Grey Hunter. Thì tiếp theo là về mặt ru đi, thì nó có 2 Dasit đúng không? Thì em nhớ là Dasit đầu tiên Reroll On Wound là của trên hộp là của Dasit nào ta? Cái nào? Cái Grey Hunter với Blood Law. Vít Lo về nó sẽ cho lại bên chạc. Đúng rồi, còn nói trước đi. Nhưng mà Vít Lo về bên chạc nó sẽ cầm 10 cây cưa, nó sẽ cầm 9 cây cưa, một con Gator và cầm bao bánh. Nó không lựa chọn giống như là Marine là nó không có đấm được, nó chỉ có vậy thôi, nó biết vậy thôi, nó không chơi hết, nhưng mà nó sẽ có bóp mạnh ở bên chạc, bóp đó bóp nào bao nhiêu nào thích thằng đó. Mình đã melee rồi thì mình tăng khả năng giúp với lại nó tại nó mà cái unit Marine mà điểm trên bộ đồ rẻ nhất có 135 điểm thì coi như là nó rẻ nhất rồi. Không biết là tụi mấy con mà tactical Marine thì không biết nhiêu điểm, anh không biết nhiêu điểm, nhưng mà thấy cái điểm 135 điểm 10 con là nó là phụ dạng Marine là rẻ nhất. Ability cũng ổn, chưa tới 70 điểm cho rẻ mà cho một unit mà đối với một faction mà muốn đưa vào melee thì cái ability rất là ok. Thì còn cái version còn lại Grey Hunter ability nó là ability của nó là vì nó như Assault Hunter em sẽ reroll on 1, nếu mà đứng trên up thì reroll on good. Thì nó đặc biệt nó là OC3 chứ không phải OC2 giống như là những hàng khác, nhưng mà nó cũng nó phải đi 10 con. Nhưng mà cái con Leader thì nó được cầm đấm, rồi bản thân tụi Hunter nó không hẳn là Assault,
là shooter mà nó sẽ là nó cầm cây súng cờ bolter Rabbit 3, Rabbit 2, Rabbit 1 bắn 2 đầu, Rabbit 1 bắn được 3 đầu, tức là nó sẽ là phiên bản giữa sao với lại bắn. Thì về mặt anh nói cứ như thế này, tức là anh rất là tiếc cái như thế này luôn, em phải đi 10 mà nó học điểm nó món rẻ, nó tới 170, Đúng. 170 phải chi mà đi 5 được nha, đúng nó rồi, vừa dễ đúng nút, rồi, đúng rồi. có thể ngồi xe gì đó. Nhưng mà nó đi 5 rồi anh như thế này bét cái luôn, nhưng mà tại vì nó đi 10 tự nhiên cái em đi 10 sát bắn thì AB0, chém thì AB1, đúng AB1. Nói chung là về ru thì nó sẽ có điểm mạnh cụ thể và điểm yếu cụ thể. Cái điểm yếu của nó lớn quá, điểm yếu nó tới đi với 10 con rồi nó không có gì chở được. Tiếp theo là unit thứ hai em muốn nói về cái hộp này, đó là Wolfguard Headtaker. Thì Headtaker em nghĩ là nó là một trong những model mới của đợt Product này luôn. Thật ra cái box set này là thành model mới hết. Đúng rồi, model mới hết, không có nào cũng thì ngay cả 3 con 6 trong đó nó còn bộ mới luôn. Tụi này thì nói về mặt model đó đi, quá ngầu, em đánh giá là vậy, quá ngầu. Model là thấy xuất sắc. Nói với bạn hai con chapter thì xuất sắc. Kiểu như là không chỉ là nhìn vô là thấy nó chất sói rồi, mà từ những cái chi tiết như áo lông rồi khiên rồi vũ khí nhìn nó rất là đặc biệt, kiểu biết là một số người lúc mới ra gọi vui nó là Bladeguard Veteran phiên bản upgrade, nhưng mà em đánh giá là đẹp hơn nhiều. Chắc nghĩ là không bao giờ nào chơi sói mà chửi được cái box set này được. Tại vì thật ra nó rất là đẹp, tại ngay cả gu nó là sao mình phải mua chứ giờ không chơi cũng phải mua hộp nữa, đúng rồi. Yếu cũng biết yếu, không phải chưa hộp, quá đẹp, bí quá mua về Roxy ai cản rồi được. Thấy trong army set của mình thấy là một cái box sói và ưu ái gì bằng model nhất. Model toàn là mới mà model thì model option của box này như thế nào? Option nó có nhiều không cho tụi Headtaker? Headtaker thì nó sẽ có hai phiên bản, một phiên bản là cầm 2 vũ khí là cầm kiếm với lại rìu, và một phiên bản là cầm rìu với lại khiên. Thì cơ bản là nếu em quốc này thì em sẽ dư được 3 cái kiếm, Luôn luôn là dư một tay, dư 3 cái kiếm rồi, dư rất là nhiều đầu, tức là đầu sói dư nhiều đầu. Sao hiểu như là em có cảm giác là sói là một con số những thằng mà mặc dù mình mua một cái đó đi, mua nhiều lần nhưng mà đặt xuống bài của đồ nào cũng có để khác nhau. Đúng rồi, đầu nó những cái chi tiết nó nhỏ, mà những cái nhỏ nó khác, nó tạo ra một cái gọi là sự vừa đồng nhất do nó vẫn chung một team, nhưng mà nhìn mỗi model nó vẫn nổi bật lên. Thì đó là về mặt model của nó đi. Về mặt ru thì em nghĩ chắc phải nổi bật nhất của tụi này là nó là cái Invu thôi. Đó là nó như vây gạch nó bị cuốn, nhưng mà nó sẽ có một option cho lựa chọn, có một con được cầm, nó sẽ cầm 2 kiếm nó quýnh nhiều hơn, nhưng mà anh nghĩ là chắc người ta sẽ chọn để tăng cái khả năng sống sót. Nó đi bộ, nó bay được, chắc người ta chọn 2 kiếm. Đi bộ thì những cái góc tiếp cận cũng hơi khó, nên là Invu nó cũng ok hơn. Ability nó như thế nào ta? Ability nó là đầu, nó có 2 ability, tức là unit này nó là 6 model, một với 6 model là nó sẽ 3 con sói nhỏ và 3 con thì vô trận thì một cái ability nó sẽ đầu trận phải tách nó ra, tất cả model về hết Headtaker là phải đi riêng, và tất cả model về sói con phải đi riêng. Thì nó gu thứ nhất của nó là vậy, còn gu thứ hai của nó là nó sẽ được chọn một unit, tức là hết Headtaker thôi nha, nó có hai ability riêng cho hai con vắt cái đó nữa. Thì hết Headtaker và em sẽ được chọn một unit trên bàn của bên kia, rồi em cũng vô thêm được Backwood với lại Resistance. Thì em thấy nó cũng gần giống như là Off Moment đúng không? Nó thiên hướng là loại trừ một mục tiêu ra khỏi trận đấu, nhưng mà nó sẽ bị động hơn. Thì em chọn đầu của em chứ không phải là em thích em chọn, nó cũng nó bị động lắm, người ta nó không né được, người ta là dễ né. Em nghĩ là unit này chủ yếu khi mình đem vào là mình lấy cái lợi thế về mặt stat của nó, kiểu như là Invu rồi đòn đánh nhớ chiến cũng tương đối nhiều, có 4 đòn nữa, hình như là 4 đòn, nhớ là 4 thì đó 4 đòn. lấy Invu nếu sai thì ta đừng có chửi, nếu mà sai thì nhưng bây giờ nhớ thì 4 đòn, nhưng mà cầm 2 vũ khí thì chém nhiều hơn chút xíu. Thì chủ yếu là 52, em nhớ là đúng 2 chỉ 252. đó là 3 cái body khá là tốt để giữ cho character. Thì đã nói rồi, chơi sói thì anh em mình sẽ thiên về character hơn,
thì nó còn ability nữa là của bác con sói nhỏ, tức là sói nhỏ thì nó như phần nó đứng kế chặt tơi thì còn một sàn dùng để làm nhiệm vụ tốt, rẻ tức được. là hồi dưới anh mới ra điểm công bố trên Codex á, thì nó có ưu thế á, là ba con sói của con này nó rẻ hơn là em mấy Đi chung. sói riêng của nó. Ừ. Ví dụ như ba con có 20 điểm, tức là nó rẻ hơn đi 5 con. Còn hiện tại thì em đi 3 con thì nó rẻ hơn được có điểm. Cũng không quan tâm lắm. Nên em, nhưng mà em được lựa chọn, lựa chọn là em có mua sói không thì nó cũng ưu điểm. Em thay vì mua 5 con mua 3 con, mà nếu mà em đi 6 thì em phải mua 6 chứ em không được là đi 6 con này mua 3 con sói. Sói thì em nghĩ là một unit mà cho cái điểm của nó thì làm những nhiệm vụ khá là tốt, mà kể cả không làm nhiệm vụ được thì cái bay nó tương đối bự, nó có thể block đường đồ được nữa. Nếu mà có một đi tắt mình anh nghĩ là em cần sói để quýnh đi tắt mình đó Là Hunter. Thì em phải có nhiều sói để em kích hoạt cái điểm mình mua của nó lên. Thì anh nghĩ là sói gì thích hợp nhất để kích hoạt được cái đó. cái mặt mấy cái đi vào vị trí cố định nữa đúng không? Nhớ có cái gì còn gì Trước mình nói về cái đó mình sẽ sâu hơn. Thì đó là về Headtaker cũng như là Wolf nhỏ, sói nhỏ. Thì tiếp theo là character đi. Character thì chắc là con đầu tiên đi là Battle Leader. Thì con này thì chắc là so ra chapter khác thì chắc nó tương tự với cả Captain. Về mặt data trên bàn thì nó là Captain, nhưng mà về mặt lo thì nó là con hư tinh thần. Tại Captain nó là tên khác nữa, Captain là tên là Booklord. Cả 6 gì có 13 con thôi, 12 con chứ. Thì tụi Battle Leader đi, ability đầu tiên nói về start nói trước luôn đi, thì đánh nhớ khá là đau. Nó là stack của Captain, năm đòn cầm búa, và nó còn một option khác là nhiều hơn chút. Quýnh khá là đau. Thủ thì giống như là một Captain á, 4 cộng vũ, nhưng mà đặc biệt của nó đi, nó là ability book của nó. Em nhớ nhất là nó book sustain, mà nó book sustain và hit one 1, rồi thêm một cái nữa là nó sẽ 2 cộng 4 farm death cho chính nó. Nó vừa giúp tăng khả năng công, mà cái chuyện farm death thì là một khả năng thủ. Mặc dù cho chính nó thôi thì phải đúng không? Cái farm death là farm death cho chính nó, nhưng mà farm death cho chính nó, nhưng mà mình nó từ đầu unit thì thường là Hero Hammer, thành ra là cho chính nó chém thì cũng đã là ổn định khá là nhiều cho cái sức thương đó rồi. Một unit đơn giản nhưng mà sức mạnh nó từ tới là chuyện đơn giản đó. Cái ability của nó cũng tốt với cái option vũ khí nữa, mà nó cầm búa như được sustain thì anh thấy là cái đó là tốt, bởi vì sustain này em không cần phải bị thột, em không cần phải cho người ta quýnh cái vô set luôn, em quýnh để em tăng cái lượng quân hoặc của em lên, để em tăng cái khả năng đề bát của em lên. Thì đó là cái điểm tốt cho những cái con mà nó cần cái hammer. Với như nãy anh em mình cũng có nói rồi thì sustain hay là lethal thì nó đều tốt cho cái vấn đề dùng hết của mình hết. Đây có một unit mà tận dụng cái Amiru khá là tốt. Cuối cùng đi là con Woodbridge. Con này thì em đánh giá được làm lại này chắc này là bộ đồ đẹp nhất luôn rồi. Đúng rồi, ở trong vàng lại về chất lần là Marine nào cũng có hàng chất lần mới, nhưng mà thấy nó đẹp nhất, nhìn nó rất. Chưa kể là 2 nhiệm vụ rồi. Đúng rồi, nó là ăn 2 đầu lương, đầu bác sĩ, đầu thi tâm lý, đầu bác sĩ chữa bệnh. Thì dịch mua đồ trước đi ha. Quá đẹp. Nội cái đầu chấp lần riêng của nó thôi cũng đẹp nữa. Đầu chấp lần bọn thường sẽ là một cái đầu sọ người, hơi hướng sọ người. Còn con này cái đầu vừa có chùm lên rồi vừa có cái sọ chùm. Như vậy cái áo choàng nó cũng đẹp. Đánh giá là một đẹp nhất trong cái vàng chấp lần riêng. Chấp lần trong cái vàng em bị set luôn. Đầu thì như cũng được 2 option đúng không? Chứ không phải là 1 thôi, phải không? Đầu thì nó có 3 option. 3 luôn? 3 option. Còn cái đầu nó có râu nữa, tụi anh thấy bên tụi nước ngoài nó hay vẽ cái quay văn cái đầu chọc nữa. Vẽ chi tiết rồi. Đúng rồi, vẽ hai văn lên cũng rất là đẹp, nhưng mà anh thì hết đầu sói. Tay nó có option gì không ta? Vũ khí? Tay nó là một cây súng lục với một cây dao nhỏ. Đấy,
cây nhỏ một cây này dây này hoặc cây số 1. là Nhưng mà thường người ta anh thấy cây giáo đẹp hơn mà cầm cây số 9 nó hơn đẹp. kệ có option là được rồi. Đúng rồi, Kiểu đúng như rồi. mình mua 2 con thì cũng không sợ phí, 2 con thì đổ qua tay qua đổ tay lại. Cây trượng thì đẹp sẵn chắc cũng để vậy cũng được. Em Nhưng mà trượng thì cứ để đẹp. bí quá thì cưa đổi trượng khác cũng được, chấp lệnh thì nhiều mà, chấp lệnh Chứ mà vô biên. Với vậy một bộ đồ đi quá đẹp. Còn về mặt ru của nó là như thế nào? thì gu nó là nó sẽ được hồi sinh một bộ đồ, hồi sinh lại một bộ đồ. Và thứ hai nó là được con ru, là nó là của bác sĩ với 2 con bác sĩ ở các mình ghép lại đó. Như cộng một chú quân chứ, Cộng một túi quân, cộng một thì cái hồi sinh một bộ đồ thì em nghĩ mà cái tận dụng tốt nhất chắc là tuổi Headtaker. Một cái body mà 4 cộng gu, 3 máu ngồi dậy thì cũng không phải là tệ. Đúng rồi, nhưng mà vấn đề của con này thì nó quýnh yếu quá. Vì mình đã nói từ đầu là Nó quýnh yếu quá. cái faction này đánh Đúng dựa rồi. vào character nhiều, Đúng rồi, mà mình con character lại yếu thì nó hơi Tức là quan trọng nó là 21 21. năm 2 thì cái 21 và nó cứ 21 là coi như là em sẽ không có quýnh được với bài người khác luôn. Nhưng mà quýnh người khác coi như là đuối. Yeah. Đuối. phải chi mà nó đánh tốt hơn xíu được. Nó tốt hơn thì nó là cũng ngon, mà tại vì xấu gì đó bị một cái là nó chỉ có 2 con này là cái đời thường thôi, còn là ai biết hết, nên chỉ cái 2 con này nó cầm được nhiều tầm, nhiều em thì mình cho những cái kia những con kia nó được cầm. Thì đó là hơi là một cái sự lựa chọn khá là khó chịu, tại vì mình Nó muốn bút, mình muốn tận dụng hiện mình thì phải đem 2 con này. không có cúp được nhiều combo được. Yeah. Đã vậy là xuống tới cái phần top 5 unit thì sẽ có một cái sự nhận ra của các bạn, đó là 2 unit này những cái con mạnh nhất nó lại không có lead được. Khá là buồn. Đẹp nhưng mà chắc là phải chân kho hay là ít nhất cho tới lúc mà group nó bỏ cái vụ mà sói chơi sói thôi. Thật ra thì anh thấy có một đặc điểm là chắc mình bản này không nào chơi được. Không chứ mình anh không chơi được, anh chỉ là đam mê mua chấp lệnh thôi, chứ còn anh chưa vô kiểu vào quýnh là một trận mà nó quýnh nghiêm túc mà anh đem chấp lệnh vô đó. Vì mà quýnh chăn gà hay là gì đó anh chơi chấp lệnh vô cho nó đẹp thôi, chứ còn quýnh nghiêm túc và chắc anh nghĩ chấp lệnh nó phải nằm ở đâu đó ở cuối cái suy nghĩ của anh. Nói chung là cũng hơi buồn mua đồ đẹp như vậy. Thì đó là sẽ về là hộp army set, một hộp em nghĩ khá là đầy đủ từ codex tới những unit bộ đồ đẹp. Nhưng mà như đã nói, army set thì sẽ không tồn tại lâu. Army set thì chỉ tồn tại khoảng đâu đó limited nữa thì đâu đó khoảng 3 tháng là sẽ sao bao hết. Kiếm này rất là khó, một khi kiếm lại nhiều khi lại bán đắt hơn, nó mua lại cũng còn giá lại trị lắm. Thì nếu mà anh em coi clip này trong một khoảng thời gian sau thì anh em có thể nhấp cái hộp combo thứ 2 và cũng là hộp group làm ra để tiếp cận với những anh em mới, đó là hộp Combat Patrol sói. Thì trong cái đợt ra mắt này, sói cũng đã được làm lại một cái hộp Combat Patrol mới. Thì nội dung của hộp Combat Patrol đó bao gồm vẫn là 10 con Battle Line mà anh em có thể lock thành Ray Hunter hoặc là Bloodlord. Là 10 Bloodlord thôi là đến 10 Hunter. Không được luôn. Đúng rồi, tại vì Ray Hunter nó cầm Hunter mà bóc Bloodlord nó không có cái motor đâu. Ok. Nhưng mà nó sẽ chơi được sau, cũng Yeah. sau. Tiếp theo là 5 ngu phần. 10 Wolfguard Termi, 5 chứ, 5 Wolfguard Termi và một Battle Leader. Thì Bloodlord thì nãy anh cũng đã nói rồi, Battle Leader anh em cũng đã nói rồi, và luôn có 2 con này rồi. Thì mình có một cái thì thú vị là Battle Leader á, con anh thấy thú vị như vậy, tức là về bow, về bay, về option vũ khí nó y chang hết tất cả. Em có thể em mua 3 con đó em làm một cái cơ vẫn được. Kit lại đúng không? Kit lại dừng sức. Kit lại thôi, là nó cầm cái khiên như vậy, cái vũ khí melee. Kiếm nó không cầm cái rìu thôi, nhưng mà vấn đề là bây giờ vũ khí thì nó cũng tên của mình hết rồi, chứ nó không có nào tên là cây rìu, nên thật ra về bên bạn thì nó vẫn không, thậm chí là em thấy nó như nhau, đều cái halo bên kia cũng có halo tự động, cũng có áo choàng, cũng y chang nhau, tất cả nó bản chất 2 con này là một. Kit về dư sức nữa. Đúng rồi, nó hợp với anh em mới thích mò mẫm kit này cái kiểu.
Mà nhiều khi em mua 3 con này còn rẻ hơn em mua một hộp. Đúng rồi, tùy đợt mua lẻ rồi xe bóc đồ các kiểu. Thì như vậy thì hai unit đó thì anh em mình đã nhắc rồi, chắc là không nhắc lại đi, anh em cũng đã biết rồi. Thì cho hai unit còn lại, đầu tiên là Wolfen đi. Em còn ngạc nhiên tụi này sống nữa chứ. Em không, Wolfen là phải sống em. Wolfen nó là cái cốt lõi của lo của Wayward luôn. Thì em nghĩ là nó phải ít nhất cũng phải làm lại, tại thật ra là cho một người chơi không phải sói như em thì bộ đồ này nhìn nó hơi buồn cười. Giống như anh Nam siêu nhân nữa. Thì bao nhiêu bộ đồ nữa đi, em là hồi nãy không biết gì về bộ đồ này, về mặt cái mặt gọi là lắp ráp nó luôn, thì không biết nó có option gì không, chứ em nhìn nó giống như kiểu là lắp sao chơi vậy đó. Box của nó thì nó sẽ có 3 option. Một là em cầm búa khiên, 2 là em cầm rìu hai tay, 3 và 2 cầm hai móng. Mà riêng con leader thì em không có lựa chọn nào khác ngoài hai cái móng, tại vì đó là bản chính, đó là bản chính nó những cái vũ khí có tên gọi riêng và leader em không sửa được. Nhưng mà qua tới bản này thì nó bị kẹt ở chỗ một con nó cầm hai móng, con leader của nó thôi kệ cứ gọi nó là cầm full búa cũng được, kiểu như là cái mặt bộ đồ vậy thôi nhưng mà ru sẽ khác. Tại vì em nhớ là trong codex nó cũng chia làm hai dạng Wolfen búa khiên với Wolfen full down, full down. Tại vì bản chính thì mình sẽ có cái dụng chọn vũ khí, chọn war gear. Giờ thì free war gear nó nghĩ nó dẹp, hình như nó dẹp war gear hết. Yeah, nó không còn tính điểm war gear nữa. Thành ra nó cân bằng cách là một số war gear nó nổi trội quá thì nó tách làm hai data. Khá là nhiều faction bị vậy, thì Wolfen có một trong những con như vậy, tách làm hai data, một bên là có cái sức phòng thủ khá là ok, T6 đúng cộng mình vuông cũng không phải là tệ, đi ra mid sống cũng khá là tốt. Và cái version đó em nhớ nhất là do nó là anti vehicle monster 3 cộng à, 453 sói, đúng rồi, 3 sói thì nó bị một cái nhỏ xíu, đó là bản mới này một số unit nó strength nó khá là thấp, khi mà đánh những con T cao nó hơi bị khó. Thì cái việc mà có một unit mà chuyên đi săn những con T cao thì em nghĩ nó khá là ổn định trong list. Thì cái điểm nhất chắc là đánh hai đòn. Đúng rồi, đánh hai đòn thì hơi khó chịu. dễ lỏ tại quýnh hai đòn mà em quýnh 4 cộng như em còn rồi em qua quýnh 4 cộng nữa em tự nhiên rớt lại luôn rồi. Cái dễ tự nhiên đánh hồi ủa còn đằng não trơn. Được cái trâu xíu. Móng thì em lại không nhớ nó làm gì lắm, thì không thấy nghiêm trọng. Móng thì nó có stun, nó quýnh nhiều đòn hơn nhưng nó có stun, nó không có, tất nhiên là đam nó là vẫn là đam 2. Với lại anh nhớ đam 2 mà còn ở bí thiếu nó thì như là kiểu em combat thì em bị phải đổ đai để leadership rồi, nếu mà fail thì không được đi đúng không? Không, ý là em đổ đai kiểu như em bị một cái leadership rồi đó, tức là em thoát ra em phải mất mua đồ rồi đó. Nhớ là vậy, không biết có đúng không, thì con này giờ vô anh không có ấn tượng lắm. Thì xui cái là cái vơ búa khiên quá là áp đảo quá vậy giờ nói búa khiên có cái mình ấn tượng hơn đi. Búa khiên thì em đã nói hồi nãy cũng có sơ rồi là tác thủ của nó rất là ấn tượng. Thật ra bị 4 cộng mà T6 rồi. Đúng rồi, còn ngày đẹp giờ em là thần thánh này là kết gameplay mà, kết solid gameplay mà. Còn ngày đẹp giờ em là thần thánh, làm gì em cũng chết. Vẫn là Marine 2 máu. Nghĩa là nó đỡ cũng rất là nhiều đòn, mấy cái đòn một đỡ được hết như vậy. 2 máu với tích 5 nhưng mà anh thì T6 luôn. T6 luôn. Upgrade lên T6 luôn. Ghê vậy, anh tới T5. Bản này nữa lên tới T6 em cũng biết sao nữa mà đánh với bên em thấy T6 nghe ác thiệt. Anh nhớ T5. Yeah. Ok, cái chuyện 1T cũng không gì hết. Bị trâu hơn thì mình liên thừa được rồi. Thì nó là một thì cái điểm yếu nhất của nó chắc là nó oxy không thôi. Điểm yếu nó là oxy không, với lại nó là xếp 4. Tức là AB không bắn vô nó vô cùng chứ nó không đỡ được. Đúng rồi, nó sẽ sợ AB không hơn mà đi bình thường. Thì đó là về Wolfen, rung tốt nhưng mà có hạn chế là ít, và cái xây mặc dù có hình vuông là đỡ những đòn cao nhưng mà bù lại là đòn thấp thì lại dễ ăn đau, nó hơi ngược đời. Có đặc điểm của nó là nó không có chào biết nó được hết, nhưng mà nó vẫn có những điểm tặng mình để cho nó một chào tới biết nó, thì cũng là một cơ hội để nó kích những cái búp cố định, thì nó sẽ giúp cho nó khắc phục chút điểm yếu của nó hơn. Cuối cùng đi là Wolfguard Tommy, thì con này em nghĩ là cũng đang là một trong số những highlight của faction. Tại vì anh lúc anh đọc codex thì anh thích cái này nhất, tại vì nó là Tommy mà nó có 170 điểm
170 điểm mà nó là một trong những con tơ mi rẻ nhất của Marine, rẻ hơn những tơ mi thường, nhưng mà cái vũ khí nó mang lại nó lại cao. Nó sẽ cho một option là khiên, nó sẽ có option khiên với lại 2 cây kiếm 52. Nó là ba con cầm kiếm mà kiếm này 52 thì nó là coi như nó hơn Marine bình thường, nó hơn những Marine khác rồi. Mà điểm nó là rẻ nhất, và nó một con nó cầm đấm và súng, và một con nó cầm rìu đâm ba. Chưa kể là hai con mà không cầm vũ khí đặc biệt được thì để cầm vũ khí nó tăng cái độ ba con 5 con nên thật ra anh thấy đè tơ mi nó cũng là tốt, rất là tốt, tại vì quan trọng là cái điểm nó rất là rẻ, điểm nó hình như là 170 và nó sẽ ngang với lại hạt sao tơ mi thì phải. Thì hạt sao tơ mi thì bắt buộc option chỉ có búa khiên thôi, mà tơ mi mà cầm búa đùi á, tơ mi cầm búa rất là sức là đau một ngày được trời. Tơ mi này nó có vũ khí đập bà là nó gỡ lại đúng rồi, nó sẽ anh thấy quan trọng điểm tốt nhất của nó và nó có cây kiếm nó cầm 52, rất là ngon, 52 rất là tốt, nó cái này em bút nó sẽ ổn định cao hơn là Marine bình thường, Marine bình thường cầm phải bao fit, còn không thì em phải cầm bao bóc mình với 51, bao fit thì 52 thú tính hơn rồi. Cái việc tí thì unit này cũng highlight thành ra mình sẽ nói xa thêm nữa. Thì đó là về cái hộp Ghost Patrol. Thì mình sẽ có 2 hộp chính như vậy. Thì giả dụ như là Army set các bạn khi mà coi cái video này vẫn còn mua được đi, thì anh nghĩ là cái hộp đó có đáng để mua 2 hoặc mua 3 không, hay là chỉ để mua 1? Một cái ưu điểm của hộp này nó không có ném chắc thôi, nó không có ai biết theo luôn, nó con em thường thôi, nên cái chuyện mà em nhân lên bàn, nhân 3 lên bàn thì em nhân chừng, thậm chí mà em vậy hơn, em nhân nhiều hơn 3 vẫn được, em nhân nhiều hơn 3 vẫn ok, tại vì Vu Phần nó có 2 phiên bản, Vu Phần 2 phiên bản, tơ mi thì mặc dù nó cũng 1 phiên bản thôi, nhưng mà em giống như tơ mi thường vẫn được, tơ mi thường vẫn được. Về mặt model thì em sẽ tăng số lượng nhất lên thôi. Còn những cái con như Battle Leader thì anh có nói á, em phải ít lên để em làm cái cơ vẫn được, tại bản thân nó ít được hầu như mọi thứ trong đó, chỉ có điều khi em có muốn ít hay không là ít nhiều khi gì là cũng nhẹ. Ghost Patrol cho một cái combo Patrol cho người mới thì khá là dễ mua. Nó một cái ưu điểm nữa của nó nữa là nó không bắt em phải mua, nó cầm hộp thứ cái Patrol nó ép em phải mua để em có những đặc biệt của nó, nhưng cái Patrol này lại không, nó em mua 1 cũng được để lấy những đặc biệt một lần sưu tầm thôi, ok. Em mua nhiều vẫn được, còn anh thấy BA thì thấy nó hơi ác và nó bắt mình phải mua để mình nhiều để mình có được con săn gà, nhưng mà cái đóng kêu để làm gì. Còn trong này hộp này mà kể cả hộp này những con mua cũng mạnh, nó muốn mua thôi, tức là mua lẻ vẫn được, thì em muốn mua rẻ thì em mua thì chỉ có ngay cả con Lo thì thật ra Lo đi 10 em đi 20 được nè, max maximum của nó đi 20, tức là em phải mua chắc phải 6 hộp nó mới full được Lo. Không ai làm thì đó là về 2 hộp mà các bạn có thể tham khảo khi mua. Một hộp thì Army set thì chắc là không có nhiều thời gian để ngồi tồn tại đâu, còn CB thì value khá là hời, unit đẹp, value hời và hoàn toàn có thể mua x2, x3 hoặc nhiều hơn nữa nếu muốn. Sao mình có lựa chọn cho nó? Chứ mình không phải như ra nó cũng có được ngon của Marine. Cho mấy em rẻ thì nó cái bật ngon, vì nó em cũng nhớ mà cái bật của DA rồi. Đó là về các box set mà anh em có thể mua. Thì sau khi anh em đã mua box set và đã bắt đầu có một số quân nhất định trong army của mình rồi, anh em sẽ bắt đầu muốn hướng tới mua những cái unit lẻ để hoàn thiện dần army của mình hơn. Thì do đó bọn mình tiếp theo sẽ giới thiệu anh em top 5 những unit mà anh em có nên để ý tới khi bắt đầu mua lẻ. Thì cái top 5 này của bọn mình dựa vào rule khá là nhiều, khi mà những unit này trong army có một chỗ đứng rất là vững trong đội hình của các bạn và gần như là có thể list nào cũng gặp. Thì top 5 đầu tiên phải kể đến em nghĩ đó là Wolfguard Battle Leader. Thì đây là một trong những unit mới vừa có trong hộp. Anh thấy con đen bạc như top 5 á thì nó là ở cuối top 5 á thì nó cũng hơi quen cho nó, tại vì anh thấy nó là con character nó cũng là con tốt, vì nó là con cấp tầng, giống như con cấp tầng vậy đó.
và đặc điểm của đời correct này của sói á, là nó bị một cái là những cái nếu mà em chơi em xài gu thì tấm hình gu trong correct á, thì nó sẽ giới hạn về unit space wood và unit không bay wood. Em nghĩ và rất nhiều enhancement nó chỉ cho bay wood, nên mà hiện tại chỉ có 2 con đeo được enhancement Battle Leader và con Bridge là đeo được thôi, nhưng mà về mặt data thì con Battle Leader chọi hơn, nó chọi hơn hoàn toàn, tức là anh thấy nó về data thì nó chọi hơn hoàn toàn luôn, nên nó sẽ cút ra được nhiều, em sẽ linh hoạt được nhiều cái thứ bút hơn cho nếu em muốn đi tới mình luôn thì nó con mà nó cầm được enhancement của sống, và nó biết cũng hầu như là khả năng biết trừ Tommy thôi, nó biết gần như là trừ lên Tommy, nó biết được hết, thậm chí nó biết phần nếu mà xài đúng thì tặng mình thì nó hầu như nó toàn diện luôn. Em nghĩ là cái giới hạn duy nhất của con này á chỉ là nó không thể lead được những unit marine bình thường. Đúng rồi, nó bị vậy thôi. Nó và cũng hơi tội nghiệp nó là những cái con nó lead được, mặc dù nó lead được toàn bộ những unit còn lại của sói trừ Tommy, nhưng mà bản thân những con đó hiện tại đều có một chút vấn đề. Đúng rồi, anh thấy nó mới nằm ở vị trí này. Đa phần nó đều nó có vẻ là nó không có bút ngược lại cho con này ngon. Anh thấy bút ngược chỉ có cái con bút ngược lại ngon á thì con đó nó lại khó bên bàn quá. Anh thấy nó anh không thấy nó cao là con cây Hunter, và nó sẽ cho con này cầm búa mà được đi con Wood, thì đó là một cái bút rất là mạnh cho cái khả năng spam địa bắt của con này nếu mà cầm búa. Thì chỉ xui cái là nó kẹt 10 mua đồ. Đúng rồi, nó nhưng mà 240 đồ ai bỏ 170 điểm 170 để em làm chuyện này thì nó là phí. Thì cái vị trí top 5 này thật ra là không phải tại AB của nó thật, như bọn mình đã nói trong cái khúc mà box set rồi, con này ABT nó rất là mạnh, stat cũng rất là ok luôn, đem những cái vũ khí điều nó theo cái búa Thunder Hammer thì nó là có device đàng hoàng, rồi nó vẫn là nói chung nó là một con captain, nó là ngon. Thì cho cái gọi là yếu điểm duy nhất của nó chỉ đơn giản là những unit lead của nó không ok lắm. Nó cũng trâu, nó cầm khiên nó bên 6 máu vẫn được 6 máu trong cấp tầng 6 máu, và con cũng mà best về của trâu trong tương lai mà nếu mà thứ nhất là thay đổi cho phép nó lead những unit marine thường, hoặc là những thứ nó lead bị búp lên, thì em nghĩ là cái thứ hạng của con này sẽ tăng rất là nhiều. Tại vì lại là có cái con mà anh thấy nó lead tốt nhất là con hết tất cờ nó vậy không bút ngược vậy cho nó chủ là đem là mấy cái xác nữa. Đúng rồi, nó coi như là 2 con đi với nhau, đi chơi với nhau thôi chứ không làm được gì đó, thì không ăn nhậu với nhau hết. Đó là top 5 mình cũng nói nhiều về nó rồi nên cũng không cần chứng minh nữa, nhưng mà top 4 cái lên này thì đa phần sẽ là những con nãy giờ mình chưa nói, hoặc là rất ít hết. Thì đầu tiên hết Beyond. Một unit mà cái bạn thấy được đợt này được làm lại rất là nhiều unit sói, thì cũng đồng thời rất là nhiều unit sói là vô Legend đó. Một loạt luôn, trong đó là vô số character và list Thunder Cavalry, thì cũng có một số con nữa. Thì hơn sau Beyond là một trong những con sống sót vẫn còn tồn tại trong Codex, và không chỉ sống sót còn rất là mạnh nữa. Thì Beyond, nói về Beyond thì chắc là mình sẽ nói ABT trước đi, tại em nghĩ là cái value con này nó dồn vô ABT khá là nhiều. Thì ABT em nghĩ nổi bật nhất của nó chắc phải là thẳng luôn Guard CP. Đúng rồi, ngon nhất là con CP. Tại vì thật ra là Marine á, base stat nó gọi là ở mức ổn thôi. Em thấy Marine thường sẽ chơi xoay quanh vấn đề là spam strat, trùng strat khá là nhiều. Em thấy một số anh thì có một số lý do, một số đi tắt mình của sói không xài được thôi nha, và tại vì nó spam CP quá nhiều mà sói về không cách nào để tăng CP được. Tức là nếu em đánh là em phải tích CP, tức là có những detect anh như anh detect index thì nó không có bút CP gì hết, anh phải tích CP, tích từ một, coi như là không làm gì hết, không có bật tác thủ gì hết, chỉ bút mình chữ CP để mình làm những cái tên, một cái tên bùng nổ của mình. Đúng rồi, để mình cho một cái tên mà mình bùng nổ, mình dành cái bàn thôi. Thì anh thấy bút CP là cái rất là ngon, rồi em có thể triển khai nó sớm hơn, sớm hơn một tuần. Đúng là mặc dù trong game anh em có thể discard nhiều nhiệm vụ không làm được để lấy CP, nhưng mà
nhiều khi anh ấy muốn làm nhiệm vụ để gỡ điểm. Tức là mình sẽ đưa cái trường hợp mà mình làm được nhiệm vụ nhưng mà vì mình không có CP, mình không CP để mình vận hành cái army của mình tốt thì mình có thể bị không có đủ đam hoặc là sao mình thì không gì sao. Cái phiên bản mới nhất của Beyond này giúp anh em cải thiện cái điểm yếu đó. Một CP thẳng mặt, thậm chí là một số thằng muốn lấy CP thì phải đổ đi để ship test các kiểu, không. Beyond chỉ là tôi sống trên bàn, bạn được một CP. Cực kỳ gọn. Cái ability thứ hai của nó thì là trừ một wound khi mà strength lớn hơn. Thì AB này gọi là, nếu mà em kêu nha, nếu mà trên một body mà đi bình thường đi thì thật ra cái này cũng ok thôi, nhưng mà quan trọng nhất Beyond là một con Death Note. Đó là một con T9. Chính là cái anti tăng của nó thì bắn nó 14 cộng. Nó tự nhiên nó tăng cái độ tăng bò nó rất là nhiều luôn. Vì anh cũng chưa bao giờ dự kiến cái nó nào bắn được Ken cản chừng 18 hết á. Chưa dự kiến cái đó. Và ok, bạn bắn sang 18 thì tôi thua chứ chơi sao giờ. Thì anh nghĩ là nó sẽ bù qua được các chuyện, con này nó không có ngu. Có nghĩa là nó cũng một cái pha đó em đỡ 4 cộng qua được, em qua luôn, chứ nó sẽ không có nó, nhưng mà nó không bị ngu. Nên là nó bù được các khoản đó cho nó. Thì nó tăng cái độ sống sót lên rất nhiều. Còn về mặt stat thì Beyond là một con, về mặt thủ nước đi, nó là một con Red Note, gọi là Red Note Football đúng không? Đúng rồi, nó T9 2+C hình như là 5 cộng vuông, như thế 5 cộng. Phenomen 5 cộng. Có 5 cộng luôn hả? Có luôn. Có. Cái này chắc mới có à? Mới có. Thì Phenomen 5 cộng vuông là một cái sát thủ cũng khá là ok, không phải là người ta muốn sọc vô giết là giết. Thì cộng với thêm cái việc nó được trừ một wound thì nó tăng cái khả năng phòng thủ của nó lên rất là nhiều. Nhưng mà về mặt công thì em nghĩ nó ở mức ổn rồi. Ở game nó một con hồi xưa giờ nó hơi kiểu nó su kill, tức là một tiêu một đơn lẻ nó có khả năng su kill được, tại vì nó cơ bản nó 2 cộng hit rồi, 2 cộng wound, đúng đánh trúng gần như là 2 cộng hit. Yeah. Nhưng theo bạn biết melee thì quýnh nhất nữa, đa số cũng gen 12 thì gần như là 2 cộng wound rồi. Đâm 3 nữa. Đâm 3 nữa là nó sẽ búng những mục tiêu đơn lẻ nó rất là yeah. Tất cả nó còn về bản thân nó là con character và kết nối là con độc nhất của Marine, tức là nó sẽ búng những cái pha mà hay biết challenge rất là hiệu quả luôn. Tức là em bay về búng 2 cộng character thì kia đi luôn. Em nghĩ con Beyond với cái AB mới của nó là một cái con giữ khu vực mà giữa nhà khá là tốt. Anh đứng đó anh vừa gan CP mà những cái thằng nhỏ nhỏ mà muốn vô cướp nhà anh thì anh sọc nó luôn. Thì vô cướp thử thì biết. Mà thậm chí là không cần nó đánh chay thôi thì em nhớ là nó súng của nó cũng nhiều, option súng nó cũng có. Option súng của nó thì nó có một cái health force bắn đam nằm. Chứ không phải là chỉ là đánh melee múa thôi. Nó là bắn hình xui, bắn hình cái ví dụ cái bài bắt nằm chứ không phải là giữ là vừa có thể bắn tầm xa được chứ không phải là đứng phế hoàn toàn. Gun CP thì luôn luôn có tác dụng rồi và vừa có sức thương melee nữa, thì em nghĩ là một mô đồ rất là ổn định. Và em thấy gần như là gần đây anh em đánh sói là luôn luôn nhét con này. Đúng rồi, tại vì thật ra nó không phải nhét gì, nó đa súng nó mạnh hay nó đánh mạnh. Cái cầu CP nó thẳng vậy, mà điểm nó cũng không phải là gọi là quá cao đúng không? Điểm nó em nhớ cũng gọi là chấp nhận được. Như trăm mấy anh nhớ trong một cái body Red Note vậy là quá đẹp. Trong một cái body Red Note vậy vẫn quá ổn. Thủ trọng thủ rồi các kiểu nữa. Nó có thủ và nó, nhưng mà chắc anh nghĩ là để nó nhẹ nhiều hơn và cho đi ra hơn là ngồi thử khả năng phòng thủ của nó. Thì nghĩa là đối phương mà chỉ là đẩy rác lên thôi thì nó không phải ảnh hưởng tới con này được. Cái với ability mà cộng một CP và nó là phải có rồi. Nó chắc chắn là phải có trong cái list để quýnh này. Thì cái CP nó mình thấy rất là quan trọng. Thì đó là về Beyond. Không chỉ là sống sót qua đợt vô diện bảo tàng mà thậm chí là bây giờ thành college nữa. Nghĩa là từ nguy cơ là mất việc thành nữa, giờ thành lên CEO luôn. Thì đó là Beyond. Top 4. Thì tiếp theo chúng ta nói về top 3. Cũng là một mô đồ vừa được làm lại và thậm chí là làm lại cực kỳ ngầu. Đó chính là Logan Rina. Thì nói về con này đi, em nghĩ là phải nói cái mà hơi kỳ trước nó là về cái bay. Cái bay nó khá là bự. Nó bạn muốn bị cái con này. Vì bây giờ đó nó là một con infantry, một con lính đi bộ, nhưng mà nó bự, cái bay nó bự ngang một con nó.
đeo cái nó không hiểu. Nên tại vì cái bay này, tại vì cái bay của nó kiểu này nó sẽ bự hơn cả những con gai mắt luôn. Nên có thể là nó con gai mắt của sói luôn đó. Nhiều khi cái gì bản này là gai mắt của sói luôn đó. nhiều khi không phải là Lemon Rớt đi lạc, mà là này lấy mất cái đĩa của Lemon Rớt về không được. Thì thật ra á, cái bay to như vậy nó có một chút lợi thế khi mà dùng cái ability của nó. Thì ability của nó có hai cái, nhưng mà cái mà tương tác tốt với cái bay đi, em nghĩ phải kể về cái aura của nó. Thì nó có một cái aura khi mà unit địch đứng gần nó dùng một cái shot bất kỳ sẽ phải tốn thêm 1 CP. Thì trong game này có nhiều ability phải kích bằng Command Bond, và thì mình đã nói rồi, cái Command Bond là có giới hạn. Một faction không ganh nhiều, mà kể cả có ganh nhiều, một battle round tối đa ganh 3. Cái việc mà bắt ép cộng 1, đối phương dùng cộng 1 là một cái debuff rất là lớn. Cũng là lý do một số con mà em thấy hiện giờ người ta vẫn đem như là Calidus chẳng hạn, cũng là vì cái aura này. Thì cái việc nó bay nó to vậy, chỉ là cái aura nó sẽ phủ rất là rộng, thì nó sẽ là một cái lợi thế lớn của nó. Nó một chút cái aura của con này đi thì anh thấy nó rất là phù hợp với nó luôn, tại vì nó một rất là trâu, nó sẽ bay vô combat được, chứ nó không phải còn nấp ở góc nào đó để nó chỉ khi đúng rồi, nó sẽ bay đứng vô giữa nó quýnh đối phương luôn. Nó Victor nữa, vấn đề đó là nó Victor nữa mà cũng trâu, mà bản thân nó cũng trâu, mà nó bay vô combat nó quýnh thì cái khả năng phát của nó sẽ tốt hơn hẳn luôn. Đối phương phải là muốn loại trừ là được, đúng không? Nó sẽ đứng đó rất là lâu. Đối phương em thấy trung bình cũng phải tốn hơn 1 round để loại nó đi. Đúng rồi, bản thân React Tommy mà Tommy tới 3 con có khiên rồi, tức là 3 con đó là 16. Chưa kể là em thấy là 3 con đó là 4 khiên và 12 máu. Thì chưa kể 2 con kia nữa, hai con bình thường 5 nữa. Thì chưa kể là do nó trâu như vậy, nó đứng mà nó đánh melee nữa, em quan trọng là nó là unit melee, nó vô giữa mặt địch luôn, thành ra địch không né, cái aura rất là rộng, rất là khó né. Thì nó sẽ cái lợi thế của việc bay to như vậy. Thì đó là một AB của nó. Cái AB thứ hai là King of Phoenix. Thì AB này nói đơn giản đi là nó cho phép bạn nhảy xuống bàn sớm 1 round. Thì trong game này có những cái hạn chế nhất định nếu như bạn không đặt mua đồ trên bàn từ trước. Nghĩa là bạn chỉ có những vị trí cố định bạn được đặt xuống thôi, và đặc biệt là round 1 thì bạn không đặt xuống được. Thì cái AB của con này cho phép skip cái điểm yếu đó, cho phép là khi đặt xuống đặt sớm 1 round coi như là skip cái điểm yếu, nhưng chỉ đặt đặc biệt. Thì cái này có một chút buồn là nó chỉ dùng cho Spellbook. Mà thật ra thì cái anh thì không đánh giá cao cái ability này lắm. Thật sự là anh không đánh giá cao, tại vì thật ra nó xuống tinh 1 nhưng mà nó bị giới hạn, và trong cái move phase của mình có nghĩa là mình sẽ không có rabbit được. Thật ra những unit xuống hiệu quả nhất cỡ tên 1 nhất có khả năng melee hiệu quả nhất là xuống được rabbit. Thì cái chuyện mà xuống tinh 1 thì nó cũng đứng đó. Thì chẳng qua nó sẽ tương tự, nếu mà đi trước thì nó sẽ tương tự với redeploy. Anh tưởng tượng nó như cái redeploy ra ngoài bàn nữa đó, kiểu là vậy. Nhưng rồi cái gì cái nó bắt chỉ bay wood thôi, mà bay wood thì xuống tinh 1 mà hiệu quả mà trừ melee thì là xuất team thôi. Mà bay wood hiện tại trong cái keyword này thì nó không có làm bắn ngon, để nó tận dụng cái đó, nó chọn chí nó bắn. Chưa kể là như em nghĩ mình đã nói từ trước là Spellbook này cái faction muốn là coi tình hình trận đấu mới lao ra, thì cái chuyện mà nhảy sớm thì nó cũng không ảnh hưởng gì nhiều. Nó có thể là em có cách nào đó em quăng cái vui gì đó vô reserve và em quăng nó ra lại thì kiểu thì ok, thì nó vẫn coi như là deploy vậy đến đó. Thì đó là dòng ability của nó, một cái aura rất là mạnh, và một cái ability thứ hai thì hơi tình huống, không phải là gì hết. Nhưng mà cái mặt sát thương đó đi, cái đòn đánh của nó thì khá là chất lượng. Thì anh thấy con này nó vì nó biết Tommy mà anh thấy cái đam này nó khắc phục cái vấn đề lớn của Tommy, rất là sợ bị ôm. Tommy mà em 170 điểm mà bị những cái nhỏ nó rẻ điểm nó ôm mà em đúng rồi, người ta coi như là cái unit mà trên bàn mà không làm gì được coi như nó chết luôn. Em chỉ 5 round để làm gì thôi mà em bị ôm round rồi em mất đi 1/5 sức mạnh rồi. Con này là cái đòn đánh mạnh nó vẫn mạnh ha. Đúng rồi, 823 là nghĩa là anh chặt đa số unit đều vô đam hết. Mà đòn sweep nó cũng có, xong rồi nó có những con sói nhỏ nó cắn vô nữa. Đúng mà nó sẽ cơ bản là nó sẽ quýnh khoảng 16 đòn, 18 hay 16 đòn nhỏ gì đó, là nó sẽ clear được hết những cái con quay vô ôm đó.
tức có khả năng ly, cái khả năng ly nó rất là cao. Đánh cu tí cho nhỏ là ví dụ ôm mà thường người ta hay có cái trò là ok bạn mạnh thì tôi nhảy chừng mấy mô đồ 20 mô đồ gì đó nó nhỏ vô ôm bạn chẳng hạn, thì con này nó có thể dọn tỷ lệ cao ở dọn được. Đúng rồi, Tommy thì nó sợ những cái unit mà rẻ điểm ôm đó. Thì bản thân ví dụ anh là quýnh những cái bit mà anh quýnh Tommy 9 này, Tommy là unit kia của anh thì anh lúc nào anh buộc vòng cái bit cái detach đó nó phải có khả năng con vách chạm con vách bắn, nó phải có cái đó để Tommy của anh có bị kẹt lại. Thì con này nó sẽ giải quyết cái vấn đề là cái bit cái đám Tommy nó sẽ không bị kẹt. Hàng nào vô mà nó ghi luôn. Thì anh thấy nó giá cao cái stack vũ khí của nó là đó là về Logan đúng không? Tập 3 chúng ta thì một phần cái vị trí này của nó ở đây thì em nghĩ mình cũng đã nói nãy giờ, chắc là nó cũng dính cái là mà đi cái tên master mà không được cầm cái súng đặc biệt những cái 401 thì sói thì chiên melee nó rèn búa rèn kiếm rồi với quên rèn súng. Nhưng mà con này em nghĩ một phần ở đây cũng là do nó cái unit nó lead đúng không? Unit nó lead thì cái chắc là tí mình sẽ nói về nữa, thì vị trí nó ở đây cũng spoiler với các anh em là do là cái unit nó lead khá là khủng. Nhưng mà mình tới với top 2 đi, một cái unit em nghĩ là khá là stable, ổn định của sói. Bản nào em thấy 9-10 mà em nghĩ chắc 11 cũng còn thôi, miễn nó không vô Legend là luôn luôn có trong list Thunderwolf Cavalry. Thì nói về Thunderwolf Cavalry đi, anh Phúc chắc là rành nhất rồi, em nhớ có một thời gian anh spam tới không, anh thì anh spam cao nhất chỉ có một SWAT à. Có không? Đánh với em nhớ 2 con 12 con tràn bàn luôn. Chưa tính leader. Thật ra thì hồi xưa nó có leader, bây giờ nó bị chặt leader rồi. Yeah, thì chắc mình bàn bây giờ đi ha. Bàn nó luôn đi. Ok, bàn bây giờ thì em nghĩ cái mà quan trọng nhất đó là bây giờ nó được cộng 1 đam. Đúng rồi, cái cộng 1 đam vô cái vũ khí cho con cái hàng người cưỡi á. Cái hàng người cưỡi và nó sẽ quýnh cộng 2 đam mà. Và cộng AB nữa nha. Đúng rồi, lúc trước là nó quýnh AB1 đúng không? Hồi trước AB1 bây giờ nó AB2, coi như là nó hiện tại cái đam của con nó rất ổn định. Thì lúc trước á, sẽ có một cái điểm yếu chí tử là anh em chỉ chơi được một số detachment nhất định cộng AB thôi. Tại vì chơi ngoài đó nó AB1 mà nhiều khi đụng mấy giáp Tommy nó lại chẳng vô đam. Đúng rồi, thì chẳng lên điển hình là em quýnh BA. Nó sang gạt, nó bay xuống nó chém bạn nó có đam rồi nó OC xong 2 cộng xong quýnh được vô đam. Còn bây giờ AB2 thì cực kỳ ổn định. AB2 nó đỡ. Chưa kể là bây giờ cộng 1 vô đam thì những cái kèo mà Tommy 3 máu cũng không ngại nữa. Tức là 3 máu nó mạnh. Tức là anh thấy đánh giá cao cái chuyện mà nó lên được 3 máu. Có một cái 3. Hình như là Mu nó cũng hơn so với hồi trước. Tức là tình hình chung và tức là nguyên cái codex này của sói là những cái unit này của sói nó đều tăng Mu so với bình thường hết. Tức là bình thường hồi trước là con này chỉ có 10 Mu thôi, 10 inch thôi, bây giờ nó 12 thì nó cũng mức tốt rồi. Ngay cả Tommy đi 5 nó còn lại đi 6 rồi Infinity nó đi 6 hay đi 7, nghĩa là nó úp toàn bộ cho Mu của sói. Em nghĩ là bỏ không còn leader list tụi nó nữa, tại vì toàn bộ leader nó vô Legend rồi, nhưng mà bù lại cho việc đó thì bây giờ toàn bộ những chỉ số khác nó cũng được búp, thì em nghĩ nó khá là lời. Chưa kể là hồi xưa mỗi lần anh mua unit này là anh tính luôn là phải mua kèm con character, thì bây giờ thì không, 6 cứ đem 6 con thôi nó tự hoạt động, thì cái đó là một cái tốt, nhưng mà một cái xấu là nó sẽ không hưởng được thêm mà nữa. Đúng rồi, nó sẽ không có được một số cái sao chém. Một số cái mà chỉ yêu cầu character thôi. Đúng rồi, không thể sưởng được luôn. Mà sói thì nó có một cái gì tắc chỉ có yêu cầu character được hiện thôi. Nên thật ra cái chuyện mới cái thì anh nghĩ nó không ảnh hưởng nhiều, anh nghĩ nó không ảnh hưởng tới nhiều, tại vì cái khả năng cái đúc của nó bù lại rồi quá nhiều luôn, bù quá nhiều. Tại vì bản thân anh quýnh hồi xưa anh quýnh anh chỉ không cầm nhiều character trong này đâu, thì cái hồi xưa ngay cả bản thân character của nó thì nó chỉ xài cho ví dụ Stormland nè, Stormland là cái nó xài ngon con này, tại vì Stormland nó có những cái CP nó có một số sắc, ví dụ cái sắc mà đi nhiều quá, đi nhanh nhất của nó đó là nó được cộng hình như anh nhớ là nó 2 CP, thì nó có con cấp tầng cỡ 6 thì nó sẽ giảm CP lại, nó sẽ uống tốt hơn, nó sẽ uống hiệu quả hơn. Chưa kể là em thấy con này nó là một trong những unit mà stack đối thủ rất là tốt. Nó là bay T6, không giống Wolfen, xây nó vẫn là 3 cộng 4 cộng nhìn vuông 4 máu luôn. Đúng rồi, anh thấy quan trọng là cái nó 4 máu vẫn vuông. Thì lý do tại sao mà nó thường là 4 máu là những phí rất là lớn,
tức là nó chỉ quýnh ít đòn. Hiếm luôn, hiếm nó luôn. quýnh tức là đã 4 máu, có nghĩa nó ít đòn lắm, mà nó ít đòn thì nó rất là sợ invul. Yeah. Tức là nó sẽ bắn cho em mà invul được, nó cái đam của nó mất rất là nhiều. Còn trên nhỏ bắn với nó thì nó kẹt cái tích 6, bắn nhiều của nó là kẹt cái tích 6, nên anh thấy cái con này nó không có lúc nào dễ thủ hết, nhưng mà bù lại là cái data nó là thủ rồi. Yeah. Thì Nó tương tự như là kích nó tương tự một phiên bản Cotodip mà đi được hai nữa. nó đi rất là nhanh, em nghĩ cái lợi thế đi nhanh. Chưa kể là cái này các anh em mới chơi chắc không nhận ra, nhưng mà cái bay của nó rất là bự. Hình như là có một con nó đây luôn đúng không? Đây. Anh em có thể thấy cái base của nó rất là bự, và khi base bự như vậy thì nó cover một cái khoảng sân rất là lớn. Kiểu như là có một cái vui, anh em hay gọi vui là trại giam sói là whoop shell, nghĩa là phi đánh này lên càng bàn chặn ra, đối phương không đi qua được tự thua luôn. Tại vì thì em sẽ giam đối phương lại trong một cái khu vực em quýnh nhau, em cứ mà kẹt trong đó, kẹt nó chừng 2 turn thôi, quân em mình dụ ở ngoài, quân em kiểm soát nó coi như dẫn một lợi thế lớn rồi. Đúng rồi, lúc đó thì đã mình kiểm soát được map rồi, mình kiểm soát được điểm chiến đấu rồi, thì nhiều khi quân mình không cần phải tràn lên, chỉ đợi nó vô tầm mình quýnh thôi. Còn lúc nào mình chay điểm cũng sẽ tiếp tục lên. Em nghĩ điểm xấu mà của unit này á thì chắc cũng phải có nhược điểm. Thì nói sơ nhược điểm đi, thì em nghĩ lớn nhất chắc là strength nó hơi thấp, strength 5. Thì nếu mà anh em đánh vehicle trung bình trong game thì T10 thì nó win 6 cộng mất tiêu rồi. Khá là khó vô đam. Chỉ yêu cầu là phải có những cái start như là lanes để lấy cộng một win, hay là có điều win một cách nào đó, thì nó sẽ là một cái yêu cầu khá là khó chịu. Thì đó là một điểm yếu hơi lớn của unit này. Thì nó anh thấy có 1-2 nó có điểm yếu đấy, nhưng mà nó là mau và nó không đi xịt tường. Yeah, nó phải di chuyển cẩn thận. Hầu như là nó không được bút. Là mau giống như là nó chỉ bất lợi giữa infantry với vehicle, nó bị cả hai. Yeah. Nó bị cả hai luôn, chứ nó không phải là nó có lợi thế gì cái mặt nào đó. Nó chỉ lợi thế cái nó không nặng tiền gì, tại Yeah. với nặng tiền đâu. Nên có những file sẽ dạng những unit nó có ăn tiền infantry, chỉ có này mới chạm được vô nổi thôi, chứ còn ăn tiền chỉ bộ quát này chết chắc. Nhiều xả cái nằm hết trơn, nhưng mà mình gạt nó xả xuống đúng rồi, nó đi gạt điển hình đấy, gạt xả vô bên hai cộng cái là biết nào chịu nổi. Thì đó là Thunderwood Cavalry, vị trí số 2 của top 5 mình, mà em thấy là nó là một unit gọi là ổn định của sói. Một con này nó có thú vị cái nữa là nó có hai con quýnh, tức là một con sói nó cắn và một hàng người trên nó quýnh, nên nó cũng tương đối thú vị. Bản thân con sói cắn cũng đau thôi, cũng gọi là có lực chứ. Một con nó quýnh 7 đòn, quýnh 7 đòn. Thì đó 5-1-1 cũng là start chứ đâu phải là quýnh 4-0-1 gọi là múa vui đó. Nó bạn nó sẽ đi ho được. Nghe nhiều nó cắn. Là đánh elite cũng ổn, đánh hơi cũng ổn, chỉ dướng cái kèo vehicle nó hơi kẹt cái đó. Cái thì... một kiểu này thì kiểu nó quýnh cái bê thồ thì nó ngon. Yeah. Thì unit này em nghĩ một cái bất lợi nữa mà anh em mình quên đề cập là mua đồ nó giờ hiện tại nó là firstborn đúng không? Ra mua đồ xấu nhưng mà thôi. Đó cũng có 6 con vậy. Nó nói chung là khi mà anh em mua con này thì anh em cũng sẽ phải hơi suy nghĩ một chút, là mà thật ra là bây giờ Wood nó đã ra codex rồi thì ít nhất nó cũng sẽ tồn tại 2 năm nữa, 1-2 năm nữa. Nhớ hồi mà bán chính mấy cái đắt cuối nó lừa. Giờ ra xong cái nó bay luôn. Giờ ra không vô em vô net em quýnh luôn. Cái này là cũng hơi một canh bạc cho anh em, là một unit mạnh nhưng mà anh em sẽ phải suy nghĩ về chuyện mua, tại vì có tỷ lệ vô legend khá là lớn. Con này chắc là lớn nhất trong codex hiện còn lại luôn. Đúng rồi, mà ác một cái mà nó cũng rất là mạnh, tức là quýnh phải 2 hoặc 3, ít nhất cũng là 2. Nói chung là 12 con. Anh em mình shout out chút là trên C10 sẵn sàng cho anh em mượn, chỉ cần lên chơi thôi. Thì đó là top 2. Một điểm đó là em mà chơi con này mà không chơi được một game khác, không một khác là con này. Nhiều Tommy em còn có con này con kia em dùng một Tommy thường em muốn phát sinh khác được, nhưng mà con này thì em mua quýnh sói thôi chứ không được quýnh con nào khác. Kẹt xe luôn. Rồi, đó là top 2 của mình, tên là Wood Cavalry, một unit khá là ổn định về của sói, luôn tồn tại trường tồn qua các bản 11 trường tồn không thì mình không biết, mình không nói trước được. Anh cũng tưởng là bản chính nó đi rồi, anh đầu tư vô mua phần, cái giờ bản 10 nó quýnh tiếp nên là anh cũng lỡ đầu tư mua phần rồi. Thì mình tới với top 1 đi. Top 1 cũng là lý do tại sao Logan nằm ở top 3. Đó là Wolfguard Terminator. Một trong những unit gọi là chắc em gọi là co đam hiện giờ luôn, chắc co đam hiện giờ luôn của Spacewalk. Thì em nghĩ chắc phải nói về start với qua gear của nó trước đi ha.
anh em mình cũng có nói sơ rồi nhưng mà có thể nhắc lại lần nữa. Thì hai con vũ khí đặc biệt và đánh mạnh đó nha. Thì hai con đó cầm vũ khí như thế nào anh? Hai con là một con là con cầm rìu và con leader. Thì nó cầm rìu và quýnh 7 trên 7 AB trừ 253. Cái start mà nó có đề bắt. Cái đó là những cái đề bắt nên ví dụ mà hơn được một cái quân 6 nó 3 đao thẳng luôn. Nên thành ra anh thấy nó có cái start nó ngon. Đánh cũng là ở đây em đang coi nó đánh 3 đòn cũng ổn. 3 đòn với lại con kia thì nó cầm cây sao với lại một cái đấm thì 3 đòn 822. Nó không nói cái đặc biệt cái sao càng đông của nó thì bắn 2 cộng. Các bạn thấy tự nhiên thằng này bắn 2 cộng, bên kia thằng khác thì nó cứ 3 cộng, thằng kia thằng khác. Chung là hai con đánh mạnh, một đứa sẽ được 2 con đánh mạnh và những cái con còn lại thì lại được cầm khiên. Đúng rồi, vấn đề cầm khiên con này nó lợi hơn Tơ Mi khác là sao? Tơ Mi khác thì nó chỉ một option nhất là búa khiên, con này là nó kiếm khiên. Nên mà cái kiếm bài đâm 2 nữa, nên cái chuyện nên nó cái option cực kỳ tốt. Tức là lý do mà anh không cầm Tơ Mi tao hết búa khiên tại vì búa đâm thấp mà em không được cầm cái khác, em buộc em phải cầm búa. Nên bù sức lại cái điểm yếu đó. Đúng rồi, nó bù với chuyện mà em phải cầm cái khiên với cái búa thì cái kiếm mà cái đam này vẫn là đam 1, vẫn là đam 2, vẫn em mới được 4 đòn. Thì unit này cái mạnh của nó nữa là khả năng phòng thủ, thì như em mới cũng nói 4 wound là một cái chỉ số rất là khó chịu. Đúng rồi, 4 wound hầu hết mà gọi là anti elite đi thì sẽ là 3 máu, hay đâm 3. Thì khi mà anh lên tới stack 4 anh đánh tự nhiên mấy đòn 53 của anh đánh bình thường lực, bây giờ phải 2 đòn mới chết được con mua đồ elite, nó ảnh hưởng rất là nhiều. Còn đâm 4 thì khó nói, đâm 4 số lượng rất là ít trong game này, số lượng rất là ít, rất là khó đánh. Thì cái việc mà có 3 con 4 máu nó sẽ đỡ rất là nhiều trong cái unit của nó. Thì đó là về mặt stat. Ability của nó cũng là một ability khỏe, trừ 1 wound khi mà strength lớn hơn, đúng không? Trừ 1 wound khi mà strength lớn hơn. Thì như nói đây là một unit mà mình sẽ muốn ở tiếp cận đối phương, nghĩa là mình sẽ phải lộ rất là nhiều cái sát thương của đối phương. Thì cái việc mà em nghĩ trừ 1 wound T5 cũng không phải là tệ. T5 trừ 1 wound thì nó sẽ bị, nó chỉ còn bắn 5 cộng, nó không có gì thì đó, nó một cái stat rất là ok, nó bảo vệ cho unit này khi đứng ở giữa. Và như đã nói, cái con lead nó là Logan thì một điểm nữa nó mạnh là con này nó chỉ có 170 điểm thôi. Rẻ cho nó là top rẻ nhất, Tơ Mi rẻ nhất, nó chỉ rẻ, nó chỉ hình như mắc hơn Tơ Mi sao rồi vậy. Hình như là kia 165, thằng này 170 nhưng mà nó bằng với lại Tơ Mi thường. Anh nào không nhớ là nó bằng Tơ Mi thường hay Tơ Mi sao, là nó top rẻ nhất Tơ Mi rồi. Nhưng mà cái vũ khí option của nó cực kỳ ngon. Em nghĩ tụi này là lý do mà Headtaker đang hơi bị yếu thế. Tại vì không lý do gì phải chọn Headtaker khi mà cái tuổi Tơ Mi này, nghĩa là stat phòng thủ 2 thằng như nhau, thậm chí thằng này vượt trội hơn. 2 cộng 4 cộng 4, 2 cộng C 4 máu trừ 1 wound. Stat thủ thằng này vượt trội hơn, mà stat công về lý thằng này cũng vượt trội hơn. Không, Headtaker không cho đứng, mà chưa kể độ cơ động nữa. 2 thằng mua ngang nhau. Thằng này lại biết strike, nghĩa là anh có thể giấu ở trên trời cũng không cần phải ngồi xe cộ gì hết. Nói chung là thằng này đang vượt trội về mọi thứ quá. Strike nó sẽ hiện tại nó đang còn tận dụng tốt nhất cái ability của Logan. Là thằng quay từng 1 thì chỉ có mình nói với strike thôi. Mấy kia không có strike. Thì đó, thì nó là một body tốt, có đam, có khả năng phòng thủ. Và chưa kể như mình đã nói là Logan anh em muốn nó sống càng lâu trong lòng đối phương, tại vì nó sẽ là cái người mà dắt Logan vô trung tâm cơ bắp bên kia, thì bên kia làm với 2 CP. Ví dụ cắt đòn 2 CP, cắt đòn 3 CP, tức là nó sẽ giảm thiểu khả năng phản công của bên kia lại trong những cái trường hợp 2-3 gì vô. Thì một cái ưu điểm nữa của unit này đó là nó có trong một CP. Với lại em không cần con này thì em nghĩ là cái thật em không cần thiết phải spam nó, không spam nó là chi hết. Em có thể dùng với Tơ Mi thường em cho là nó cũng được. Cơ bản là nó cũng là Tơ Mi thôi, kiểu cầm nó không. Đúng rồi, em thích em mua sưu tầm cũng được. Mua con này thì được cái biết đẹp, biết quá đẹp, mà lông thú rồi rìu rồi bạn dùng
anh cũng hai cho 5 con, anh mới mua 5 con thôi. Nhưng mà em nghĩ vậy nè nha, unit này nhưng mà nếu mua tân bình thường xong hết tất cờ thay vì lắp kiếm xong thì hết tất cờ thì anh cũng thật ra khi nó to hơn hết tất cờ, anh thấy khi hình như bây giờ to hơn. Thì nói chung là nó cũng là một lựa chọn nếu anh em kickbass khá là dễ, anh em chế tạo mô hình khá là dễ. Thật ra con Tommy này nó có một vấn đề, nó bị một cái nó bị chung với lại tất cả các unit của sói mà là nó là unit tốt nhưng mà các bạn không có bút tốt chạy tờ tốt được. Nó Logan coi như không bút gì cho nó hết. Đúng rồi, nó bị cái là nó không có bao giờ chơi hai chiều được. Đúng rồi, nó chỉ có một chiều thôi. Cái con mà có bút cho nó là con Isaac, là cho file dead 4, nhưng mà cái anh thì anh là thấy con nó không có ngon. Cái bút đó không có ngon. Đúng rồi. Thật ra tôi mình biết người ta bắn nó thôi. Còn mình sợ ta bắn mình bay vô chém đám này thì phát 4 cộng thì nghĩ là nó cũng không phải là cái gì nó là cái tắc bị động. Nó rất bị động. Với lại 4 cộng thật ra không dễ đổ, kiểu 4 mà đổ nhiều shot thì không nói, chứ này có 5 mua đồ thêm list 6 đi. Đúng rồi, tương đối bị động mà ra em thì đâu có muốn xảy ra gì không, mua đồ em bắn chết hết rồi vô bị chém chết hết. Nhưng mà anh thì anh không thích cái đó của anh. Thì đó là top 5 mua đồ mà anh em có thể hướng tới khi mà anh em bắt đầu mở rộng bộ sưu tầm của mình. Thì như đã nói, 5 mua đồ này anh em gọi là hướng tới thôi, nhưng mà như nói Marine rất là rộng, anh em hoàn toàn có thể chơi trải nghiệm sau đó quyết định mua gì. Lúc mà build á thì anh cũng đa phần ngoài những unit là nó mạnh mình nhét vô thì có những unit là mình thích, kiểu mình thích mình nhét vô thôi thì nó cũng đánh với cá tính của mình trong đó. Chứ không nhất thiết là mình phải theo một cái meta cụ thể vậy. Tức là mình thích unit nào mình cứ nhiều lúc mình nhét 1-2 con vô đó. Thật ra với chơi mình thôi mình cứ nhét vô. Giống như anh vẫn thích nhét những cái con mà không ai chơi như con vua sút, tại vì anh thích nó vậy thôi. Đơn giản, nhiều lúc đơn giản vậy thôi. Chơi cùng này cũng là một trò chơi thôi đúng không? Mình đến chơi như mình thích. Đúng, chứ không phải nhất thiết là phải nhất là phải như vậy như kia. Tại bản thân cái răng sói quân rất là rộng, chứ nó không phải là hẹp. Có những cái địa tắc nó không muốn được Kawi. Có một cái địa tắc trong anh nhớ có một cái địa tắc trong Codex là Kawi không được xài CB gì hết. Thì không có chắc biết nó. Kêu nó mạnh mà vô đó không dùng gì hết cũng vậy. Coi như là em chỉ xài comment thôi chứ đâu xài được gì đâu. Thì đó là về top 5 unit. Thì khi mà anh em đã bắt đầu mua quân, anh em bắt đầu tìm hiểu về game thì 40k là một trò chơi cần tìm hiểu rất là nhiều, và có thể khi bắt đầu anh em sẽ gặp rối. Thì ở đây bọn mình sẽ đưa ra một cái list mẫu để giúp anh em khi bắt đầu chơi hoặc tìm hiểu game có một cái giống như là guideline để anh em có thể follow theo và bắt đầu tìm hiểu. Thì cái list mẫu này tại thời điểm bọn mình nói hiện tại thì Codex sói chưa chính thức chưa chính thức được sử dụng, thành ra là có một tỷ lệ nhỏ là khi mà nó chính thức ra mắt nó sẽ có những thay đổi. Đúng rồi. Thì anh em khi mà anh em tham khảo list này thì lúc đó anh em nên cập nhật rule để coi có vấn đề gì xảy ra với cái list mẫu này không. Có thể là thay đổi về điểm, thay đổi một chút về rule chẳng hạn. Nhưng mà đây vẫn sẽ là một cái guideline tốt để anh em follow. Sẵn chưa có dead thôi anh cũng dẫn đầu anh em chơi sói của Việt Nam mình lên thả một sao vô ạp Group đi. Lâu quá để tao còn chơi tao quýnh giải nữa chứ. CK9 ra sao mà được chơi giải luôn, thằng này chờ hoài kêu chơi. Kêu gọi toàn quốc đi. Thì cho một sao hết đi. Bọn mình sẽ show list trên màn hình và đồng thời cũng sẽ đặt nó trong description để anh em có thể dễ dàng theo dõi. Thì list trước hết em nghĩ là mình sẽ giới thiệu về cái detachment mà cái list mẫu này mình có đi. Đó là Saga of the Beast Slayer. Thì anh Phúc có thể giới thiệu sơ về cái detachment này được không? Để mình nó sẽ cho mình quýnh, tức là nó sẽ có 2 vòng, một vòng và nó bút bình thường, có nghĩa là mới vô em sẽ có cái đó và em được quýnh về thồn với những cái vehicle, motor và tractor. Và nó có một cái bút khác nữa là nó sẽ một cái saga trong 3 detachment của sói, và thì nó sẽ có theo cái nhiệm vụ mini game nhỏ trong game nữa. Thì nếu em hoàn thành được thì nó sẽ cho em là về thồn hết luôn, tất cả đánh cho con nào về thồn, không nhất thiết phải là vehicle, tractor và motor. Thì để làm cái đó thì em phải giết được
nói chung là đơn giản là em sẽ phải giết được bằng cách là hơn phân nửa số lượng monster vehicle character của bên kia. Ví dụ là bên kia có 10 con thì em phải giết 5 con, bên kia có 2 con em giết con. Vì em nghĩ kể cả khi mà chưa hoàn thành cái saga thì cái lethal hit cho character vehicle monster nó đã rất là quan trọng rồi. Tại vì trung bình những unit mà đáp ứng 3 điều kiện đó thì là những unit anh cần lethal. Đúng vậy thì tức là cái detachment nó ổn định, tức là anh đánh giá nói là detachment ổn định nhất trong 3 detach, tức là trong codex ngay cả khi em chưa có saga thì nó vẫn hoạt động hiệu quả được. Yeah. Còn có Luga thì có book saga rồi. Đúng rồi, quá tốt. Em mạnh hơn thôi. Yeah. Tức là đơn giản là em trong trận đấu em sẽ mạnh hơn thôi. Còn cái nhưng mà em chưa có thì em sẽ vẫn vào bình thường, vẫn không có, tức là nó sẽ không phải và nó quá thấp. Tức là quân em không phải quá thấp mà coi như chấp được mình người ta giống như những cái như Death thì em mà không phải saga quân em ở dưới đáy quýnh mà búp vậy á. Em nghĩ một cái mà gọi là nổi bật của detach này nữa đó là cái việc lethal hit này nó dùng được cho shooting luôn. Đúng rồi, nó có ảnh hưởng tới shooting luôn. Đúng rồi, nó để shooting thì nghĩa là những cái vehicle hay là những cái gì đó mình bắn lên, những cái gọi là bắn những trợ lên của mình cũng sẽ được hưởng. Không biết phải người rất chú ý không mà anh thấy detach mình là nó bạn cho toàn quân chứ nó không cho một bay quốc không, có những detach nó cái bay quốc. Yeah, cái này toàn quân thì nghĩa là kể cả những unit cơ bản luôn cũng được hưởng. Thì đó là về Amiru, detachment Ru. Thì hình mình thì chắc tới con nào mình sẽ nói sau thì nếu có. Thì mình qua phần scrap đi. Thì nếu mà phải chọn ra 2 scrap nổi bật của detach này thì anh nghĩ là scrap gì? Thì chắc là anh thấy cái nó sợ với lại cái mu mà người ta vô mu á. Cái địa chụp mu. Đúng rồi, thực ra thì cái game này cái mu là quan trọng nhất. Mà em có những bút về mu thì nó bút mạnh. Thì mu trong tuân của tới mua lại thì cũng né được những cái pha chạm của họ, bất ngờ đấy pha chạm rồi vết sệt những cái pha mà họ bắn mình cái mình được đi vô cơ bắn luôn, thì người ta sẽ hạn chế mục tiêu bắn lại. Lúc mà mình tiếp cận rồi người ta sẽ cân nhắc cái chuyện bắn mình lại, phải bắn xong một bao nhiêu chiến rồi chứ nó coi như bên kia lỗ, bên kia mất một target. Yeah. Chưa kể là nhiều khi là người ta canh đo đạt cho những cái game plan hết rồi mà tự nhiên mình mua nó sẽ ảnh hưởng đến game plan đối phương rất là nhiều. Mà những cái pha deep drive của bên kia xuống để chạm cho nó mình mua để mình né liền. Nếu mà là em á thì em nghĩ là cái strat mà em sẽ ưu tiên nhất là cái strat mà em thích nhất trong cái design này á, cái strat cộng 1 wall trong Firefight. Đặc biệt của nó là không phải bất keyword lens mà là cộng wall thẳng. Thành ra kể cả khi mình bị chặn hoặc là mình đã stuck combat từ đầu mình vẫn dùng được. Em nghĩ đó là điểm lợi lớn. Thì nó sẽ không cần phải ảnh hưởng quá nhiều tới chuyện có viết fallback hay không, mình vẫn sử dụng được. Em nghĩ là một cái strat khá là ok, đặc biệt như đã nói là Spellbook vì cái là scan hơi thấp. Thì kể cả gì thì cách này đã có lethal đi thì đôi khi là mình vẫn muốn là có một wall để ổn định cái đam của mình hơn. Tại vì anh thấy có một cái như vậy, tức là ví dụ như cái chơi thấp nhưng mà nó quýnh đi vehicle nó được còn một tức là em sẽ stack nó chung với lại cái mình. Chưa kể là còn cái lethal hit stack lên. Đúng rồi, tức là có một mình để em xử lý những cái con bự, còn ra những con nhỏ những cái trên 5, trên 6 chiếm dư sức, nó đủ khả năng để nó xử lý được. Nên là anh cái cả một win thấy nó cũng không có nó mạnh, tất nhiên có thì nó mạnh, nó có thì nó rất là mạnh, nhưng mà so với lại hai cái stack nó nói kia thì anh thấy nó không bằng. Rồi tiếp theo em sẽ thế là mình sơ lược, em nghĩ sơ lược kỳ tích thì chắc mình vậy khá là ok rồi. Thì em nghĩ tiếp theo mình sẽ đưa vô phần character đi. Trong này thì đầu tiên con Beyond mình đã nói rồi, một unit quá cần thiết cho Marine. Đúng rồi, nó để em lấy một CP. Đặc biệt là anh đã nói detach này CP rất là ngon. Những cái shot nó rất là ấn tượng, cần phải dùng liên tục. Hơn cái là detach này không có cái nào 2 CP. Đúng rồi. 1 CP hết. 2 CP hơi đuối. 2 CP thì sẽ rất là tốn, còn 1 CP thì quá là đơn giản. Có cái hình như nó có cái detach bow hình như là nó 2 CP như vậy. Yeah. Nó có 2-3 cái 2 CP. Thì nó hơi phiền. Còn 1 CP thì coi như là Logan luôn luôn trong cái free gì đó. Đúng rồi. Luôn luôn có cái tiết kiệm rồi. Thì nó đỡ hơn nhiều. Đó là Beyond chứ sao vậy? Beyond cho một CP thì đỡ hơn rất nhiều. Thì tiếp theo, cái đó tiếp theo là Logan thì nãy anh em mình cũng có bàn quá nhiều. Debuff quá là lớn đi, cái debuff mà trừ một CP quá là lớn đi. Coi như là Beyond cộng 1 cho mình
mà Logan trừ một đối phương là giống như là mình lời 2 CP rồi, ra chưa làm gì mình lời 2 CP rồi, thì nó là cái sự gọi là chênh lệch lớn mà bị đối phương bắn cái Overwatch nó bật lên phải 2 CP yeah. mà tới chặt mình cái bị chặt hụt Rion vẫn 2 CP. Nó ảnh hưởng rất là nhiều đối phương. Đúng rồi, tức là thực ra những pha mà chặt hụt nó đã 40 với nhau thì chặt rất là quan trọng, tại hai chặt không được không có đau. Nhưng mà nhiều cái mình chưa bên kia phải bỏ 2 CP để chặt, có nghĩa là không phải lúc nào mình cũng chừa sẵn 2 CP được. Yeah. Nhiều khi hết CP luôn rồi là hết khỏi dùng, kiểu như còn một thì khỏi dùng. Giống như anh Quýnh thì nhiều lúc anh đâu còn CP nào, anh có một cái mà cuối cùng anh phải bỏ để anh chặt vô, mà chặt giờ Quýnh rồi không có đồ để bút tiếp bên bút đam lên tiếp nữa thì nó lại bị Quýnh không chết. Thì thực ra giống như bây giờ em chặt vô em phải bút đam anh Quýnh thì coi như là Logan sẽ chặt 4 CP của người ta nếu mà trong tệ nhất. Đó là Logan là hai cây character. Cái con character thứ ba thì con này là anh em mình chưa nhắc tới nãy giờ, là con Ragnar. Thì con này điểm nổi bật là gì anh? Ragnar, con này điểm nổi bật là gì? Nó là một trong những con người Quýnh nhiều nhất. Thật sự là nó còn Quýnh điên nhất. Này gọi là mấy chém luôn rồi, là mấy chém. Nó Quýnh tới 10 đòn. Nếu mà chặt chưa nó Quýnh tới 10 đòn thì 10 đòn này AB chỉ 3 đam này. Cực kỳ uy tín luôn, kiểu mà cái quan trọng nữa là đam 3, AB3 khá là đúng rồi. Tại vì 3 đam 2 tức là chém mà cái thò coi như sẽ tăng như 4 rồi. Yeah. Chưa kể là trong cái list này tí mình sẽ biết nó list ai thì cái việc nó list thì là quan trọng. bởi thì của con này là nó cho đơn giản và nó cho adventure đối với lại Headtucker, và nó cho Rion on gun đối với Ritlon, nhưng nó có hai cái bút khác nhau vậy. Thì cái là Ritlon nó có adventure rồi, nên nếu mà không có bút không có cái đó thì chắc con này chắc cũng hơi khó rồi. Coi như không biết được ai ngoài con Headtucker. Coi như là nó là cái con mà bổ trợ tốt nhất cho Ritlon, là Ritlon đã giúp nó tăng cái khả năng di chuyển, còn nó bù lại nó bút cái đam lên. Thì Ragnar và cuối cùng là Liu Combi. Thì Liu Combi thứ tư thôi chứ, thứ tư đúng rồi, thứ tư rồi. List này khá là nhiều nhiều character, thì anh em Quýnh sói sẽ phải nhiều character đúng rồi. Thì con thứ tư là Liu Combi. Thì Lieutenant with Combi Weapon em thấy là một trong những con gọi là cơ bản của MD luôn, nghĩa là gần như auto là anh em nào cũng lấy một con. Đúng rồi, thì điểm nó ngon quá, điểm nó ngon mà nó là một thứ. Thứ nhất đi, nó là một con long ốc và hình như em nhớ nó infill được luôn. Nghĩa là nó triển khai giữa bàn tốt, đối phương rất là khó để tiếp cận nó, trừ khi vô 12 inch. Mà thậm chí vô tới nơi nó vẫn còn bị các tuyển bu nó bu chỗ khác được nữa. Nhiều khi nó chỉ cần nó đứng nó chỉ được một cái điểm ở đó là AB đó, nó mới chỉ được như sao vụ mà nó chỉ một ọp trên bản đồ rồi win 1 xong rồi nó cứ đi vòng vòng là nhiệm vụ. Nó là một con vừa bút đam cho đồng đội mà vừa đi vòng làm nhiệm vụ. Nó đi lẻ được, nó đi lẻ nó không cần phải con biết nào để kẹp nó đi tốn điểm. Nhiều khi người ta chỉ cần quăng nó trên cái ọp gần nhà, đối phương không xử lý gì nó hết, phải chạy vào melee, còn không đi mà chạy vào melee thì sao nhiều khi mình dàn quân đứng chờ sẵn luôn. Vô thì mình hiu em có u phần hoặc em có mấy con chó nhỏ thì con này nó còn OC với mấy con đó nữa. Nói chung là nó tương tác rất là hay với lại faction. Thì em thấy ở đây là anh em mình đã để cho nó một cái enhancement là Hunter Guide, thì không biết nó làm một cái gì ta. Hunter Guide và nó sẽ cho người deploy 3 unit xấu. Thì cái redeploy nó sẽ giúp là mình không có khi mà hai bên deploy rồi là thường khi mà deploy, nếu mà deploy là một phần của trận đấu, khi mà anh em bắt đầu xếp quân lên bàn thì khi mà anh em xếp quân thường hai đối thủ đều có cái game plan trong đầu khi mà mình đặt quân xuống, thì cái gì mà mình kéo quân lại theo cái ý khác sẽ nó chạy rất là nhiều thuốc. Ví dụ như là mình bay đối phương đi, mình câu đối phương, mình để đây, đối phương nghĩ là vậy, cái đối phương để những con mạnh qua đó chẳng hạn, thì mình xếp ngược lại, coi như là mình đã outplay đối phương được một lần rồi. Thì ví dụ như có những cái món chất mà người ta sẽ để những cái thức anti xe tăng, người ta để ngay để người ta chặn cái cavalry của mình, hoặc là người ta về hiện tồn anti infantry để người ta chặn vít lo hay trên bàn gì đó, thì mình đảo ngược lại. Thì coi như là người ta bắn xính anti xe tăng bắn vô vít lo thì nó không có hiệu quả, bắn cái trên con bốc một con nhưng không có một tên bắn, trong khi đó smoke bên kia bắn không chết con cavalry thì cái thế trận người ta sẽ bị thua. Rồi chưa kể là nó quăng như reserve, có nghĩa là nó sẽ tương tác được với lại cái đạo bên kia của Logan, nó sẽ cho những con
Baywood thân từ World Cavalry nào được xuống từ 1 đặt lại chỗ khác trên bàn các bạn khá là ok. Một điều như thế mà. Thì cuối cùng là con Battle Leader. Thì con Battle Leader này ở đây anh em mình sau khi bàn bạc được quyết định là đem để cho nó cái Hymn of Beast Slayer. Thì cái enhancement này em thấy là một cái đặc điểm của codex sói, đó là so với những cái detach khác không có đúng rồi không có ammo mình tem. Không biết là danh này mình có khóc dữ quá rồi rất nghe được hay sao á, ông cũng hay đi Mỹ. Nghe người em khóc Submarine AOC hoài chặt mất. Một là vậy, hai là ông chú của anh tính bơm ạ. Của anh thì không biết gì lý do đó nhưng mà nếu anh em không biết, mà riêng có một cái strat mà 90% detach nào cũng có, tên là Armor of Contempt, nghĩa là khi bị attack vô anh em có thể bật lên để giảm 1 AB là chỉ số xuyên giáp. Thì vấn đề của codex này là vì lý do đó không có một detach nào trong 3 detach, không có detach nào có cái Armor of Contempt đó hết. Thì nó vô hình chung là mất một cái bút thủ khá là lớn cho Marine, đặc biệt là nếu anh em chơi Tommy hay là cái gì đó. Đúng rồi, Tommy mình không có làm được cái trò 2 cộng hoài được. Mình bị mất cái đó rất là khó chịu. Thì cái Hymn of Beast Slayer này thì nó cho là nếu mà cái unit bị bắn vào cái đối phương bắn á là character vehicle monster thì unit bị bắn vào sẽ được giảm 1 AB. Thì nó khá là ổn khi mà đeo lên con Headtaker này. Thì em nghĩ là Headtaker này tí sẽ đi chung với Headtaker, cái Battle Leader sẽ đi chung với Headtaker. Thì 4 cộng mình vu có AOC gần như là liên tục. Tại vì thường em thì là con nào mà nó mạnh thì cũng rơi vô cái tầm 3 cái keyword này thì nó sẽ tăng cái khả năng sống sót rất nhiều cho Headtaker. Một cái enhancement khá là ổn. Tuy nhiên là em nghĩ trong trường hợp mà ví dụ như tương lai mà có tăng điểm thì chắc cái này bỏ đầu tiên được. Thì có thể là con này một là cầm cái đó, hai là nó cầm nó đích Wolfen. Tại vì cái detachment này nó có một cái enhancement là nó đích được con Wolfen, nó tăng 2 inch cho con character rồi lên đi 7 hay đi 9. Thì nó đích Wolfen từ cái tăng lên để cho bằng cái move của Wolfen nó đi 9. Thì con này nó có subtan, nó giải quyết, nó sẽ bù được cái phần nào mà con Wolfen mình bàn ban đầu mà con búa nó chỉ có 2 đòn thôi. Thì nó bù 2 đòn nó được con 1. Thì con Wolfen nó sẽ được nó không những nó tháo ra mũi nó còn được cắn về súng nó sẽ bắn được chút xíu nữa. Thì còn anh thấy con này nó cũng được cái đó. Thì đó là về mặt character. Em nghĩ cái điểm mạnh nhất của Inceptor vẫn là nhảy số binh. Thì chảo số binh vừa là có thể clear những unit giữ nhà mà đồng thời rất là nhiệm vụ tương tác với việc qua nhà đối phương. Thì cái việc mà anh nhảy được giữa nhà đối phương thì ghi điểm rất là dễ dàng. Ghi 60 được thiệt với anh là em chưa thấy ai clear 6 được bao giờ, trừ khi có những con như là cắm 12 inch chẳng hạn. Xuống 6 inch như vậy, những cái người chơi mà họ không kinh nghiệm á, họ hay bị lỗi gì mà thấy nhà lũng rồi họ sẽ đi, cái quân sẽ đi tới cuối cùng làm cho một số unit cứ đi vòng vòng và không làm được chuyện gì. Thì họ sẽ bị rối là cái chuyện cướp nhà, cái chuyện mất nhà. Thì nếu mà bị đối phương mất nhà mà họ bắn như đó thì anh nghĩ là ít kinh nghiệm đã đúng rồi chứ. Những player mà nhiều kinh nghiệm người ta không được nói trường hợp xảy ra được. Thì một là cái con thủ chặt những con này nhưng mà nói chung là một unit tốt. Đúng rồi, nó thì cái nhảy 6 inch bắn sau nhà người ta thì tốt thì kể cả là không sọc nhà thì nó có thể nhảy 6 inch tiếp cận nào tỉa đại cũng được, đúng không? Nên một unit ám sát tốt. Tiếp theo là Scout. Cái điểm mà nó có nhiều thứ. Thứ nhất đi, vừa infill vừa scout được. Thì đối phương anh có thể từ đầu anh đặt giữa bàn rồi, kiểu trò này nó thiên về hướng kiểm soát bản đồ. Chưa gì đầu game có một con đứng lâu nhông giữa bàn là khó chịu rồi. Đứng giữa điểm trước giữa bàn. Nhưng mình gặp những cái unit mà người ta quýnh nhục quá, mình đứng giữa bàn và người ta có cảm giác nó áp lực. Tại đã thua, tự nhiên nhớ vô thua mình 5 điểm. Vô cái thế trận mà mình bị dẫn trước, tức là mình dẫn trước đối phương, một đối phương tràn lên, cái là mình sẽ chủ động với cái chuyện mà mình vô công bắt trước. Chưa kể là có infill nhưng mà nó vẫn có biết scout. Nghĩa là thứ nhất mình đứng láo được, mình có thể đứng những cái góc rất là kỳ lạ. Xong rồi ví dụ như ok tôi đi trước thì từ góc đó tôi đi lên luôn, mà tôi đi sau thì thôi tôi lủi với nhà. Scout thì nó sẽ cho mình được một cái lợi thế là mình có thể deploy nó chứ tư thế là mình sẽ đi trước. Để mình đi trước thì mình thể lợi thế nó luôn. Còn hoặc là mà không thì mình rút về.
Thì anh thấy cái đó nó cũng quan trọng, được coi như vậy mình đừng như vậy, lúc mình đi trước á mình sẽ đỡ bị mất cái lợi thế đó của mình. Tại đi trước nó có lợi thế mà mình cứ đi coi kiểu mình đi sau thì coi như mình đi trước mình mất cái lợi thế đó, mà người đi sau họ có những lợi thế của họ nữa chứ không phải là không. Với lại một cái đặc biệt nữa là nó có thể bốc lên suốt, bốc lên cuối tên địch, sau đó thả tên mình, thì nghĩa là nó không bao giờ bị kẹt một chỗ, kiểu như nó là lính làm nhiệm vụ đó. Em đánh giá là scout là lính làm nhiệm vụ, thì kể cả khi mà ví dụ kẹt chỗ xong nhảy qua góc khác. Cái nó du lịch làm dụng quan trọng, tại vì thường sói mình sẽ muốn nhiều camera để mình góc bên kia lại, thì trong cái thời gian đó mình tranh thủ mình làm nhiệm vụ, tranh thủ mình làm nhiệm vụ trong bên kia hết được gì mình tranh thủ mình làm, để ví dụ mình muốn thắng là mình hủy diệt luôn, mình thua thì coi như mình cũng tạo khoảng cách rồi. Đúng rồi, mình đã có khoảng cách rồi. Thì cái con này làm vụ rất là ngon, chạy qua chạy lại góc cần là gì làm đó. Điểm quan trọng nữa thì nó khá là rẻ. Đúng rồi, thật ra cũng phải lắm, anh thấy cũng phải lắm, tại vì nó 70 điểm mà. Thì 70 điểm mà cho 50 đồ thì cũng 50 đồ 2 máu cũng ok. Nói chung là chắc tại em đánh sister đánh 1 máu quen quá rồi ra thấy 70 3 máu 2 máu thấy nó cũng tham. Thì đến nó mà tiếng scout mà nó cũng mất điểm ngàn là bình thường. Cũng sắp xỉ gần Inter 80 con này 70 cũng sắp sửa rồi. Thì đó là scout unit gọi là sẽ không phải gánh mặt đam đâu, nhưng mà nó làm những cái nhiệm vụ gọi là nhiệm vụ phụ trong lúc đúng rồi, nó một nhất để mình có thể làm nhiệm vụ được. Mà cơ bản là những cái súng của nó thì nó vẫn là mình bắn cái tàu lao được, chút xíu được. Thì nó vẫn có một chút xíu hồng thủ vô một nhưng mà đa dụng, quá đa dụng. Thì thật ra cuối cùng tao vẫn ghi điểm thôi, càng đa dụng thì càng dễ tác dụng tác động với game hơn. Lúc nào mình quýnh một cái list thì mình vẫn cần một unit mà nó làm nhiệm vụ được, chứ không phải quýnh nhau không. Quýnh nhau không mình cũng không điểm mình đâu mình cũng thua ra thôi. Thì đó là về scout đi, một unit nhiệm vụ thì từ một unit chuyên nghiệp nhiệm vụ qua unit chuyên đánh lộn đi. Thì ở đây mình sẽ có 2 unit head tacker. Thì 2 unit head tacker, một con thì chắc là đi với Ragnar rồi, còn con còn lại thì chắc là sẽ đi với con Battle Leader. Thì 2 con này nãy mình đã nói rồi, cái tụi head tacker này thì hầu như là bình máu rồi phải không ạ? Thì bản thân nó chém cũng ok, tức là bản thân nó chém cũng được, không chứ tệ. Tại thì quan trọng ví dụ mình chỉ một mục tiêu tốt thì mình chém một bút tăng đam. Có thể là anh thấy nếu mà quýnh thì có thể mình chỉ một cái mục tiêu trước mặt, mình chém xong mình được mục tiêu khác mình chỉ, thì lúc đó mục tiêu thứ hai mình chủ động hơn được. Còn đầu chọn được coi mình phải chỉ gần nhất để bên kia họ có vui vẻ, nghe ngại thôi. Nhưng mà họ lui về ok, nhưng cho họ lui. Thì nói chung là AB của nó thì có thể là không phải là vô co đối phương, nhưng mà mình có thể chơi những cái đoạn tâm lý kiểu như vậy. Thì cái này trong chơi tâm lý cũng quan trọng, cho người ta coi nhùng mà mình cũng có lợi thế. Thì nhưng mà truy cho cùng là nó là một cái cục để kích búp cho tụi character. Đúng rồi, cái con Ragnar nó quýnh cũng mạnh. Nó quýnh 10 đòn. Thì nó vô là nó gánh hết đam thì cái unit này luôn rồi. Chỉ cần nó cần cái xác đi vô, nó cần 6 hàng đệ gánh đam cho nó thôi. Nó xét nó cũng ngon chứ mà xét nó tệ. May mắn là vậy. Thì bên head tacker Ragnar Lead thì nó đam đã cao rồi. Thì còn bên Battle Leader Lead thì nó vẫn có đam. Mà do cái như nãy mình đã nói, mình có cái enhancement trừ cho armor of content, thì nó cũng giúp cho mình cái độ survival nó tăng lên. Cũng là một unit mà gọi là em nghĩ giữ tuyến khá là tốt. Thì Battle Leader sẽ bốc ngược lại cho hết tất cả được, tại vì nó sẽ có stun quýnh được nhiều đòn hơn. Nó có lượng hit lên, nó sẽ bốc ngược lại được. Bản thân hit tacker chém cũng rất là nhiều. Nó chém cũng nhiều. Nó tận dụng cái stun rất là tốt. Thì tất cả anh có thể là mình đi khoảng 5 con khiên và 1 con khiên, một con 2 vũ khí 2 tay để tăng cái đòn đánh lên. Tại vì nếu mà rớt còn lại con không làm chuyện gì. Đó là head tacker. Vì tiếp theo cũng là 2 unit gây core down, là 2 unit Woodrat Tommy. Thì một con chắc là mình sẽ để đi lẻ, một con thì đi kèm với Logan. Đúng rồi. Thì cái bút của nó, cái bút phụ của Tommy hiện tại nó tốt. Thì đặc biệt là em thấy thường mấy cái bút phụ của này nó yêu cầu phải có liếc mới được kích, nhưng mà một cái khá là hay của Tommy sói là không cần, tại vì nó không ai bút cho nó. Bây giờ tôi cũng đâu có ai list đâu mà bắt tôi list nữa. Tôi biết cũng vậy thôi. Chẳng còn thật ra nó list cho thằng kia chứ không phải thằng kia list cho nó.
kiểu lợi thế lớn nhất là nó đúng không, chứ không phải là kia là phụ họa thôi. Thì bởi nó đi lẻ vẫn có tác dụng. Thì như đã nói, một con này có sức ép rất là ghê, tự nhiên nó khả năng phòng thủ tốt và vẫn có đam 3, đam 2, có bắn luôn, thành ra là một đứa khá là tốt. Thậm chí là trong lúc mình cũng có một vài anh em chơi sói và em tham khảo thì mấy anh em cũng kêu là giả dụ mà cho xếp list lại có khi mấy ổng chơi 3 unit shot, 3 unit tơi rồi. Cái anh thì nếu mà anh đủ điểm thì anh nhắc 3, tại thôi đủ điểm nhắc 2. Thì không ai dắt nó hết. Với lại bọn mình cũng không muốn dụ anh em mua 3 bóc này quá. 3 bóc CP 30, 3 mà có 15 thôi, mình đi 2 đi. Rồi, đó là dạng infantry nhỏ. Dạng infantry là vừa có core đam, vừa có unit là nhiệm vụ, cũng có unit gọi là ám sát. Cuối cùng là không, chưa cuối cùng nữa, nhưng mà ở khúc giữa đi, phương tiện di chuyển mình sẽ có 2 chiếc Impulsor. Chắc chắn là chở 2 attacker, chắc chắn là chở luôn. Thì đâu ai ngồi xe đừng cái đông thì Impulsor vehicle mình đã nói hồi nãy, thì sói không hẳn là trâu lắm, mình cần một cái khoảnh khắc gọi là gọi là gian trận, thì em nghĩ có một chiếc vehicle luôn tốt. 2 chiếc thì mình hẹn chút xíu đi, chứ đi bộ bây giờ là bắn luôn đầu. Với lại đi cũng nhanh, ví dụ bình thường cái khúc Styrian chắc Adva đi chắc đi được gọi là hơn cũng 12 rồi. Tại vì một cái điểm là thường tên một mình nó làm được chuyện gì nếu mình cũng đi, nên thôi mình cho nó ngồi xe dắt nó lên cho nhanh chút xíu, để tuần 2 mình vô cho nó nhanh, chứ tuần 1 mình làm lên. Có vehicle thì mình có thể đứng láo một chút, đúng rồi, kiểu đối phương bắn vehicle mình nhảy ra bình thường thôi, mình sẽ đứng cao hơn, mình sẽ đi mình cao hơn, mình tiếp cận dễ hơn, nhanh hơn. Booster có làm gì đó không ta? Em thì không rành gì sắp về nó có súng, nhưng mà súng cộng đến kệ thì chỉ có Bích Công La nó có súng xịn chúng ta rồi, chứ hình như có Missile hình sợ chỉ là lên để quân phản ứng. Cho chạy cũng là thành cái vụ tốt của nó rồi. Thằng em thả xong thì có thêm một set để mình làm vụ nữa. Thì xe là vậy. Đối phương kiểu gì cũng phải lo tập trung mấy con phía trước à, nên ra nó sẽ tự động làm vụ được. Tại vì từ đầu nó không có đam, đối phương bắn cũng phí. Nhưng mà đối phương nó vẫn là vehicle, đối phương bắn súng rẻ vehicle thì bắn cũng chưa chắc là dễ chết. Tại vì hồi xưa bản chính thì mình sợ, tại bản chính người ta không quyền gì cái map rõ ràng, nên có nhiều map người ta dồn súng ta bắn một phát 2-3 phát như cái bản đồ luôn. Bản chính thì phần top nết thường đa phần cũng thấp, còn lên bản 10 này em thấy đa phần toàn T10 trở lên không. Tại vì bản 10 là nó có độ phân hóa về cái tích, nên nó phân hóa về vũ khí, nó sẽ bắn hiệu quả, độ hiệu quả của nó sẽ khác nhau, có là theo bản chính luôn. Chỉ để vào cái bản đồ hiện tại nó rất nhiều từ anh nít, nên không phải mình phải hầu như không thể tập trung toàn bộ súng bắn tăng cái một chiếc tăng được, nên mình có thể nên những cái này nó mấy cái khó với từng một lắm, trừ khi nào được qua bị lỗi thôi, được qua lỗi để người ta dồn ra người ta bắn thôi, ở bên kia hên quá bắn 2 cây như người ta, hoặc là 2 cây lách cạnh mà 6 hết rồi, 11, 12 máu, 13, 14 máu rồi thôi mình đi luôn thì thôi coi như cúng thôi. Mà thật ra bắn lấy Canon càng vui, tại vì trong clip này mình chơi Tommy nhiều và tí mình kéo xuống phần dưới nữa thì cái unit phía dưới mà nó cũng hơi sợ lấy Canon. Nếu mà xe hút được lấy Canon càng tốt. Thì cuối cùng đi là mình sẽ có một loạt 2-3 unit cavalry. Thì cavalry thì nãy anh em đã nói rồi, Châu thì không biết là anh Phúc có chia sẻ chút về cách sử dụng cavalry nữa không? Tại vì cavalry thì thường là nó tức là mình có sợ chết, cơ bản là cái stack nó rất là phụ, nó hữu là tốt, nó hút đam nữa, nó sẽ hút được những cái đam cho những unit khác, nó đi guồng lên, nó đi lên từ từ, chứ mình có đừng có sợ mà nó chết. Cơ bản là nó chịu nó và nó hút đam trong cái đợt đầu tiên người ta bắn, nó hút đam, nó sẽ cho unit khác nó có cơ hội. Thì các bạn nói chỉ nó mới làm được thôi, chứ còn đâu có làm được đâu. Tommy nói chứ Tommy chết bây giờ nó tích 6, coi như là nó sẽ loại hết những cái vũ khí mà thường hay bắn những unit mà gọi là đóng model. Đúng rồi, nó 4 máu được, nó 4 máu thì có nghĩa là nó sẽ đỡ được 2 viên bao lắm. Nhưng mà nó có tôm siêu nữa, nên ví dụ người ta bắn nó thì phải, nếu mà trung bình thì nếu mà quân trúng hết mà trung bình phải cần phải 3-4 viên. Mà 3-4 viên thì mình cứ tính lên ngược lên thì nhiều viên nhiều hơn, chưa chắc gì cứ biết người ta bị đủ súng vào chuyện đó. Chứ là nó lên điểm nó không có quá mắc, nên nghĩ nó 220 cho 6 con
chăm cho ba con. Thì mình chơi càng bàn vậy thì cứ càng lên thôi. Thật ra thì sói để giam người ta lại, để mình giam người ta lại trong cái góc nào đó mình triển khai. Thì ở đây em thấy là mình có một unit bự và 2 unit nhỏ, thì việc mình tràn lên thì nó view đam vẫn được chứ không phải là kêu là tràn lên chật bàn không, mà view đam vẫn đâu. Đúng rồi, thì nó bị một cái điểm thôi là nó chạc xong, tại vì bây giờ nó không còn lúc khi nó phong đắt chạc hết á, nên chạc xong nó quýnh là nó ôm trong đó luôn, là nó sai nhiệm vụ. Nó không có bắt ra được, kẹt trong trỏng thôi, trừ khi nào quýnh của mình cũng kẹt trong đó thì thôi mình kẹt mình ra người ta luôn. Thì đi hay nhỏ chủ yếu là để dọn mấy cái nhỏ bên kia. Thì một con mình nghĩ là mình sẽ đi từ giữa tuyến lên, còn 2 con đi 2 cánh. Hai nhỏ đi 2 cánh. Kiểu 2 nhỏ mình sẽ quýnh cho mình mồi, mình chặt mồi lên. Bên kia để unit đứng như object á, mình dạt lên để mình chiếm object, đẩy bên tiếp xíu nữa. Thì em nghĩ thay vì là một số marine khác sẽ dùng ATV hoặc là dùng Outrider để làm cái unit mà gọi là đi lên 7 đối phương ra, thì dùng sói ngon hơn nhiều. Cái vị trí đó thì cavalry ngon hơn nhiều. Nó cũng không có quá cao, 100 điểm cho 3 con, với lại kiểu nó có khả năng mà nó quýnh nha, chung công nó quýnh ở phần nhà người ta, chứ không phải nó quýnh ở phần nhà lắm. Nên chỉ mình quýnh nhau ở phần nhà người ta mà thắng là coi như cái game đó mình thắng luôn. Còn mình quýnh ở nhà mình sẽ thắng, mình chỉ chắc mình thắng nữa. Thì list này em thấy cũng không quá khó cho như bay vận dụng, với vị trí nó cũng rất là rõ ràng. Thì em nghĩ lối chơi như vậy thì là một người chơi mà hay đối diện với sói thôi, thì em nghĩ là đầu tiên là sẽ là đẩy cavalry lên trước để thu hút đối phương. Rồi mình cứ tắt não mình đẩy cavalry lên thôi. Sau khi mà đối phương đẩy quân ra để đáp trả thì mình sẽ dựa vào tình hình để mình dùng Hextaker và mình dùng hoặc là tâm nên nếu mà mình đi sau á, mình đi sau thì tầm turn 2 là turn 2 của người ta mình sẽ thả ra bít xuống, ra bít xuống để mình ôm vô cái chỗ quan trọng, trừ CP người ta. Thì mình sẽ nói chung là cavalry sẽ là cái con để mình nhìn cái bản đồ nó hoạt động như thế nào rồi mình tương tác theo. Thì list này em nghĩ cũng không quá khó chơi cho những người mới, lối chơi cũng rõ ràng, thì cũng là một cái guideline tốt để anh em bắt đầu tập chơi. Nhưng mà ví dụ như em nghĩ là anh em đã bắt đầu quen rồi đi, anh em bắt đầu có mua đồ đông hơn, Marine thì cũng rất là nhiều cách để mua, thì không biết là anh có gợi ý một vài unit nào mà anh em có thể kiểu như là thay thế cho cái kiểu như là thay thế, hay là anh em có thể thử khi mà vận dụng unit này không? Thay thế thì anh nghĩ là mình sẽ thêm cái dàn súng, cái dàn gun của ngoài sau, ví dụ như mình thêm bàn tay đó, đó là như là cái con Red Dot mà hiện tại anh thấy tốt nhất hiện tại. Nó là một cái set mà 12 mà bắn được 4 viên, nó bắn hơn thì nó hơi bị ít, nhưng mà chỉ là nó hoạt động độc, nó có thể em hay hot con này em bắn con kia, tự nó có điều on hit không nhớ gì. đúng rồi, nó được on hit vô biết còn trên bắn thì nó hoạt động được, với là nó cái set người ta bắn cho nó là người ta đào tập trung với nó là mình lờ. Thường là người chơi kinh nghiệm người ta sẽ không bao giờ ta bắn vào những cái biết kiểu đó, thì bắn vô nhiều khi không có chết nó, bắn chết nó còn bị sổng ra, bắn chết nó những người khác thì thấy nó sổng ra như cavalry bỏ rồi nó vô ép bên kia. Rồi cái con này mình cứ đi lên từ từ rồi mình nghỉ nhà, ở nhà mình có pizza nên mình có thể từ từ mình vô mình đứng, mình đưa một cái set người máu mình đứng giữa bàn dùng bóc set, bên mình đứng tranh một cánh với người ta, cái bên kia mình cố gắng mình chiếm lại, bây giờ mình có hơn mình đỡ cái trên bàn thì cái trận nó cũng dễ đơn giản hơn. Thì đó cũng một lựa chọn. Em nếu mà cho phía em đi mà gọi là ứng cử một unit mà anh em có thể thử thì em nghĩ chắc là phải là Wolfen. Thì Wolfen thì nó sẽ đặc điểm chung là nó đánh vehicle chắc là ổn định nhất. Thì Wolfen búa khiên nha anh em, đừng bỏ qua con kia đi. Bỏ qua nếu mà Wolfen thì mình phải bỏ một unit attacker đi, mình thay Wolfen và vài con leader của nó là con Battle leader mình sẽ viết vô. Character thì nãy anh Phúc cũng có nói sơ là nếu mà anh em đem vehicle nhiều quá thì có thể suy nghĩ đem tới con Tech Marine riêng của sói. Đúng rồi, Tech Marine cơ bản là nó có một cái bước nó khác tụi kia là nó sẽ cho một cái súng, nó sẽ cho toàn bộ súng có cả biết một. Thì cơ bản là về lý thuyết và nó sẽ tăng đam rất là nhiều. Ví dụ như có những con nó bắn một viên, bắn 2 double đam luôn, nhưng mà nó bị một cái là cái biết đó nó
nói gì thôi chứ ra nhiều lúc vô đẩy lên khó vô nửa tập á. Chưa kể là từ đầu comment phay là phải đứng kế bên nhau rồi. Đúng rồi, nó bị kẹt cái đầu mình phay. Thì một con mà anh thấy rất là hợp cho cái con này đó là con Reduso. Nó sẽ chở nhiều xác hơn, nó sẽ nhiều xác Marine hơn, thì nó sẽ chở mình, nó thả nó rồi nó lên bàn, nó đứng giữa bàn vậy, đứng nó bắn. Thì cơ bản con này sẽ úp cho con này giống như tăng 50% đam luôn, tương bằng 50%. Nó tăng rất là nhiều đam cho cái xe đó. Thì cũng là một lựa chọn character tốt. Tại vì súng là súng bự, súng nhỏ, nó cái mấy cây bắt bắn cũng kinh. Chưa kể là nó có một cái ability và người ta chạm vô và nó con được nhảy vô xe lại, nên nó bảo vệ được cái con đó luôn, bảo vệ con chắc của mình luôn. Nếu mà có điểm dư thì em nghĩ là dư điểm đủ thì có thể cũng thể suy nghĩ tới chuyện mà nhét số nhỏ vô. Số nhỏ thì nãy anh cũng có nói rồi là một đứa làm việc tốt. Thật ra số nhỏ thì nó có sói một cái detachment là Hunter. Để mình đó nội dung nó là em mà búng 2 unit vô với một đối phương thì em cần một hit roll. Và nếu mà em có hành saga của nó thì nó sẽ cần một cuốn. Thì cái điều kiện nó là phải 2 unit thì nó hơi khó, nhưng mà nếu mà có nhiều số nhỏ mình sẽ làm được cái chuyện đó đơn giản hơn là hai bạn chạm unit lớn, một số nhỏ vô thì số nhỏ nó có đầu tiên nó là bạn chạm, nhưng cơ bản là nó sẽ đi rất là nhanh. Ví dụ như mình búng cái mình cho một cái đi kè số nhỏ ngoài sẵn bên mình chạm 2 con đó thì nó khả năng chạy được cái detachment đó. Mà dù đó mình nó cũng không có quá mạnh, nó không mạnh bằng cái, nó không được bằng cái đi lên gì đâu. Vì nó cho nó lên để đưa cho người ta mới chơi, chứ là cái detachment nó anh thấy nó khó bằng. Thì nó là khó nhất trong các 3 detachment của sói. Kể cái vậy thì em nghĩ đi trong detachment này thôi, nếu mà slot sói được cũng tốt, tại vì mình có con Liêu Cầm Bi đúng không? Nãy anh cũng có nhắc. Cứ đứng gần Liêu Cầm Bi là bước Cầm Bi là được cộng 1 OC. Đó thì lúc đó con đó mình có thể mình trên đất nhà sói chạy ra giữ điểm nó ngoài thì bình thường nó vô không được. Bây giờ nó có điểm nó giữ rồi, nó nguyên bàn dùng luôn. Khá ổn. Thì đó là những cái option thay thế mà anh em có thể suy nghĩ tới khi mà anh em bắt đầu mở rộng đội quân của mình hơn. Mình cũng chưa nói hết được cái list sói. Sói tại mình còn mua được fan nè, nhiều đó nốt nè, vendor một cách nốt của sói nè, mình còn bu phần cái nốt của sói. Thật ra những con đó cũng khả năng chơi được chứ phải không? Cũng có khả năng chơi được, tại vì cơ bản mà nó những cái set rất là mạnh. Thì thật cái chủ yếu là tại vì anh em mình cố tình chọn lọc những con có trong hộp rồi thôi, hoặc là những con mà dễ tiếp cận liên quan nhất. Còn những cái con đó thì em nghĩ đánh giá cũng hơi vô dạng là chơi sâu tìm hiểu nhiều rồi. Thật ra thì bây giờ mà mấy con quán nó thức quan nó cũng ghê. Thấy gần đó có cái xu hướng gọi là hơi xả hàng rồi hay nó cũng xả hàng tự nhiên ngon quá. Cũng phải sợ chút chứ. Tưởng đâu đi hết rồi mà chắc là kho còn nhiều quá, sợ các bạn xả đợt cuối úp bô nhau. Vì chứ sinh viên rồi đúp gì cũng dám làm đó. Anh bị úp bô gần đó, cái xe đó chạy được một trận mà bây giờ nó ra cái hàng bự cỡ 2 sói. Thì tổng kết lại về cái hướng dẫn này thì em nghĩ Spywood là một faction được làm lại, thì mới đây thì răng model rất là thích hợp cho người mới sưu tập. Lối chơi đa dạng, lối chơi rất là đa dạng. Thật ra trong những cái hàng biệt thì anh thấy sói đa dạng nhất, nó chơi trải nhiều cái list đó, nó trải nhiều cách chơi nhiều cái list đó. Kiểu gần như là nếu mà em thấy 2 player muốn giống nhau, kể cả 2 ông chơi sói, 3 ông chơi sói như anh nè, ở sân lúc mình sẽ có anh, có Thứ Già, có Sabi, thì cả ba đều chơi 3 list kiểu khác là khác nhau, không có ông nào giống anh đâu. Thì đó thể hiện cái sự đa dạng của faction. Thì với cái sự đa dạng như vậy, em nghĩ là một faction rất là thích hợp cho những bạn tìm hiểu game nữa. Tại vì càng đa dạng thì bạn càng tìm hiểu được nhiều khía cạnh về game hơn. Thì ví dụ mà bị nép con này lấy con kia bù vô, tại vì cái lợi thế của bô rộng mà vậy, nên thằng chơi sói lâu rồi, tại nhờ vậy đó, con này bị nép xong rồi lấy con khác bù vô liền, chuyển qua chơi con khác, cứ qua lại vòng vậy nên mình chơi được hoài. Về mặt mua đồ thì bây giờ anh em cũng nhận xét là bộ đồ của sói trung bình cái sát thủ nó khá là ok cho Marine. Headtaker với lại Tommy trong Ray Hunter thì nó đông set, nó nhỏ, thì nó là một cái stat khá là ok cho diệt thủ hơn là Marine bình thường. Thì có những cái sẽ đương nhiên có những cái giới hạn về rule mà hy vọng là tương lai sẽ cập nhật. Nó không phải là faction, anh thấy nó không phải là faction quá mạnh. Tức là so với cái dạng Chaos hiện tại thì không biết là sói này chắc chống đỡ nổi Chaos cho Imperium không nữa. Hay quảng cáo dữ cũng ba hàng Chaos xong rồi ra
thằng này cái cũng thấy toàn AP1, AP2 không. Cũng hơi tụt hậu với anh em Năm mà. 6 Thì- khi đó thì khi cứ hy vọng đi là chắc là sẽ có một đợt bút thôi. Nói chung là giờ đúc thì thật ra thì cũng phải cho bạn một chút điểm gợi ý là anh em khóc càng nhiều thì nó rút càng mạnh. game còn dài mà. Ờ. Cứ bút mà nép hôm nay thì ngày mai cũng bút thôi. Yeah. Chứ bút hoài thì cũng ngán quá. Thì đó cũng là phần kết của video ngày hôm nay. Thì cảm ơn anh Phúc đã tới với buổi podcast ngày hôm nay. Thì anh em coi clip, hy vọng anh em sẽ đăng ký và like ngay phía dưới để cập nhật thêm về những clip hướng dẫn sưu tập tiếp theo. Tạm biệt anh em.